Cha của ngươi là vương gia khác họ Đại Vệ kiêm hộ bộ thượng thư. Mẹ của ngươi là Thích Ca nữ vùng Giang Nam, đa tài đa nghệ, Trấn Giang đại tướng quân, thế gian vô song. Nhưng người có bối cảnh khủng như ngươi lại suốt ngày lêu lổng ở giáo phường Ti nghe nhạc sao? Đến đây nào công tử, uống rượu đi. Chẳng lẽ tiểu gia ta là phò mã của công chúa, bị người ta hãm hại đến giáo phường Ti tìm vui, giờ đang sắp bị bắt của tang? Hay là ta có hôn ước với nữ đế, giờ bị bắt về hủy hôn tại chỗ rồi bị cho bay màu sao? Công tử, chúng ta đang ở phần đầu của chuyện giảng văn mà. Không có ai thiết kế hãm hại ngài đâu. Tiểu vương gia, phu nhân mời ngài hồi phủ. Người này là Thẩm Binh Lam, đệ nhất nữ kiếm tiên Đại Vệ. 5 năm trước được Tần Vương Phi cứu mạng, để báo ân nên luôn đi theo bên cạnh Vương Phi. Tiểu Lan à, ở nhà có chuyện gì sao? Tiểu vương gia, phu nhân mời ngài hồi phủ. Bản công tử khó khăn lắm mới ra ngoài chơi một chuyến, sao lại không để ta yên thế này? Tiểu vương gia, phu nhân mời ngài hồi phủ. Ngươi nói xem, ngươi trông xinh đẹp thế này, sao tính tình lại lạnh lùng như vậy? Bản công tử sớm muộn gì cũng dạy bảo được ngươi. Tiểu vương gia khi khác lại đến chơi nhé. Thiếp mời ngài, không lấy tiền đâu, không cần. Ta có chút nhan sắc mà. Tiểu vương gia, phu nhân đang gấp, còn xin ngài đừng trì hoãn nữa. Đi thôi, giá. Hạ nhân không phải là người của thời đại này. Anh ấy xuyên không đến đây, anh ấy cũng vừa mới nắm bắt được tình hình. Nay Ngụy Hoàng vừa mới đăng cơ, phe phái trong triều vô cùng phức tạp. Cha của anh ấy lại là trung thần giám can giám, khó tránh khỏi việc bị kẻ tiểu nhân tính kế. Không lẽ mình vừa mới đến mà ngày lành đã kết thúc rồi sao? Tiểu Lan à, 2 ngày nay có phải ngươi lười luyện võ không? Vòng eo có mỡ thừa rồi này, không còn săn chắc như lúc trước ta ôm nữa. Mẹ à, có chuyện gì mà gấp gáp gọi con về thế? Ai ra con trai? Cả ngày nay con lại chạy đi đâu rồi? Không có. Hôm nay con đi bái phỏng một vị đại nho. Lâm Thờ đổi đáp. Ha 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 mưu. Tôi còn trẻ, suốt ngày chìm đắm trong nữ sắc, không có chút dáng vẻ nào của nhị công tử Tần Vương phủ. Tần Văn Diệu, ông còn mặt mũi giáo dục con trai sao? Vương phủ chúng ta sắp bị tịch thu gia sản đến nơi rồi, có khi ông còn không biết đấy. Trong thời đại trọng nam khinh nữ này, thân là vương gia khác họ, Tần Văn Diệu lại là một kẻ sợ vợ. Mẹ, hôm nay cha lại chọc giận gì mẹ vậy? Hôm qua bệ hạ ban cho cha con một bức mặc mai đồ, bảo cha con đề một bài thơ. Thanh Kim Lăng này ai mà không biết cha con không giỏi thơ văn. Đây là muốn mượn chuyện này để kiếm cớ gây khó dễ cho cha con đây mà. Con đi thu dọn đồ đạc đi. Ngày mai chúng ta về Giang Nam. Thanh Kim Lăng này chúng ta không ở nữa. Bệ hạ không có ý đó đâu. Bà xem bà đang làm gì thế này? Bà lại thế nữa rồi. Đến lúc bị tịch thu gia sản thì ông mới biết. Cả nước Đại Vệ ai mà không biết Tần Văn Diệu ông. Làm quan thanh liêm, chỉ biết dâng sớ can giám. Hạ nhân nghe qua là hiểu ngay, đoán chừng là Ngụy Hoàng muốn xuất binh lên phía Bắc. Nhưng cha anh ấy liều chết can ngăn, từ chối cấp ngân sách, cho nên Ngụy Hoàng tiện tay tìm một cái cớ để làm khó ông ấy. Không sao đâu, sau này về Giang Nam còn nuôi cha là được chứ gì. Ô, đứa con bất hiếu này, đi cũng không nói một tiếng nào. Cạnh nhiên rửa bút nhà ta, đóa hoa chớm nở nhuốm nhà mực đen, chẳng cần người khen sắc thắm, chỉ để khí tiết tràn đầy càn khôn. Chẳng cần người khen sắc thắm, chỉ để khí tiết tràn đầy càn khôn. Cái này
Đây thực sự là bài thơ do đứa nghịch tử này làm sao? Thơ gì thế? Đưa đây tôi xem. Tôi đã biết ngay là hạ nhân nhất định thiên phú chắc tuyệt mà. Không hổ là con trai của tôi. Sao ở đây còn có một bức sớ? Có chuyện gì thế ông nó? Bài sách lược này. Vào cung, bây giờ vào cung ngay. Trong hoàng cung, Ngụy Hoàng Tiêu Chính Hàn, Trần Hoàng hậu, Thái tử Tiêu Nam, Đại công chúa Tiêu Nhu đang dùng bữa. Khởi bẩm bệ hạ, hộ bộ thượng thư Tần Văn Diệu cầu kiến. Không gặp, đêm hôm khuya khoắt còn đến đòi mạng sao? Chẳng lẽ trên lửa giận của trẫm chưa đủ lâu sao? Tần vương phủ 3 đời trung lương, Tần thượng thư đối với ngài lại càng trung thành tận tụy. Thư ngôn rằng lời thật thì nghịch nhĩ nhưng lợi cho hành động. Nghĩ chắc Tần thượng thư có chuyện gấp. Ngài hãy gặp đi. Trần Hoàng hậu cũng là người vùng Giang Nam, đồng hương với Trương thị, mẫu thân của hạ nhân. Hai người còn là bạn thanh mai trúc mã thuở nhỏ, mối quan hệ rất tốt. Thôi được rồi, cho ông ta vào đi. Sáu thần tham kiến bệ hạ. Đêm hôm thế này vào cung tìm trẫm có việc gì? Không phải là ông đã để thơ lên bức mặc mai đầu đó rồi chứ? Bệ hạ, sáu thần của thực đã để thơ xong. Đưa đây trẫm xem. Chẳng cần người khen sắc thắm, chỉ để khí tiết tràn đầy càn khôn. Thơ hay. Tần Văn Diệu nổi tiếng là không biết ngâm thơ đối đáp. Thỉnh thoảng có làm được thì cũng rất bình thường. Nhưng bài hôm nay của thực cực tốt. Quan trọng là bài thơ này rất hợp với Tần Văn Diệu. Cứ như là bài thơ sinh ra dành riêng cho ông ấy vậy. Tần thượng thư, thơ hay lắm. Đây đúng là một bài thơ hay. Tạ điện hạ khen ngợi. Bài thơ này là ông làm sao? Bẩm bệ hạ, bài thơ này là do khuyển tử hạ nhân làm ạ. Ha ha, đúng là hổ phụ không sinh khuyển tử mà. Không ngờ hạ nhân đã có tài hoa đến vậy. Tạ hoàng hậu nương nương khen ngợi. Được lắm Tần Văn Diệu, trẫm bảo ông đề thơ. Ông lại để con trai làm thay. Trẫm cũng lời tính toán với ông. Chuyện thơ ca tạm thời không bàn tới, khoản tiền của hộ bộ. Ông rốt cuộc có phê hay không? Bệ hạ, sáu thần ở đây có một bản biên cường sách luận. Nếu sau khi bệ hạ xem xong mà vẫn cho rằng việc mở rộng quân đội đánh Thảo Nguyên quan trọng hơn cứu trợ thiên tai, sáu thần lập tức dâng văn kiện đã phê duyệt lên. Biên cường sách luận. Cái này. Văn Diệu, ông nhìn nhận vấn đề vẫn sắc bén như vậy. Giỏi hơn nhiều so với đám văn quan nịnh hót kia. Ông là người thực sự hiểu nỗi khổ của thiên hạ. Một vị lương thần của trẫm. Sáu thần hổ thẹn. Bản biên cường sách luận này cũng là do khuyển tử hạ nhân nói à? Văn Diệu, ông không phải đang đùa với trẫm đấy chứ? Bệ hạ, sáu thần sao dám lừa dối ngài, mau gọi hạ nhân tới đây. Đêm nay trẫm muốn gặp nó. Ngụy Hoàng trong lòng đại hỉ. Tần vương phủ này của thực là phủ trấn quốc của đại vệ. 3 đời cha con ông cháu đều là rừng cột của đại vệ. Hiện giờ đến cả tên thiếu gia ăn trời chắc táng này cũng là một tài năng trị quốc giúp dân. Nhưng dù ông có cố nhớ lại thế nào, trong đầu cũng không nhớ nổi hạ nhân trông như thế nào. Phụ hoàng, có thể cho nhi thần xem bản biên cường sách luận đó không? Cầm lấy đi, con chỉ biết ăn thôi. Nhu nhi cũng cùng xem đi, mê mơ. Ông bố hở này, diện thánh thì cứ diện thánh thôi, sao còn kéo cả mình theo nữa? Công tử, bệ hạ tiên ngài vào. Ồ. Hạ nhân bái kiến bệ hạ, hoàng hậu nương nương, thái tử điện hạ, Thái Bình công chúa. Hạ nhi đúng là càng ngày càng khôi ngô. Hôm nay con đã làm bệ hạ và bản cung được một phen kinh ngạc đấy.
Có tài hoa như vậy sao không nói sớm? Đại vệ ta đang lúc trong công nghìn việc. Chính là lúc những người trẻ các con lập công xây dựng sự nghiệp. Hoàng hậu nương nương quá lời rồi. Được rồi hạ nhân. Ta hỏi ngươi, bài mặc mai hôm nay có phải do ngươi làm không? Không sai, chính là do thần tử làm. Ngươi quả nhiên còn gian xảo hơn cả cha ngươi. Ngươi bảo cha ngươi mang bức họa này về, chính là để chấm biết được khí tiết tràn đầy càn khôn của ông ấy. Hạ nhân lập tức đổ mồ hôi hột. Ngươi có thể làm hoàng đế của nhiên không phải hạng vừa. Toan tính của mình vậy mà đều bị ông ấy nhìn thấu hết rồi. Bệ hạ, ngài muốn nghe lời thật không? Hạ nhân, đây là bệ hạ đấy. Con nói năng phải có chừng mực. Đừng có nói bậy bạ. Cứ nói đừng ngại. Chậm miễn tội cho ngươi. Thân tử cho rằng kẻ gian phải gian, trung lương lại càng phải gian hơn. Nếu không làm sao đấu lại được những kẻ tiểu nhân kia. Thân tử không muốn thấy một người trung can nghĩa đảm như cha mình, một vị gián thần lòng đầy xích tử, lại vì sự chính trực của mình mà bị tiểu nhân hãm hại. Nói bậy bạ gì đó. Bên cạnh bệ hạ làm gì có tiểu nhân nào. Ha ha ha, Văn Diệu à, ông làm cái gì thế? Trẫm đã nói là miễn tội cho nó rồi. Huống hồ nó nói chẳng sai chút nào. Trung lương của thực cũng có thể gian xảo một chút. Thú vị, con trai ông thú vị quá. Ngày đầu tiên hạ nhân xuyên không đã dâng lên hoàng đế một bản biên cương sách luận, mà thái tử ở bên cạnh lại chén tì tì 5 bát cơm. Ha ha ha, hạ nhân, lần này công lao của ngươi không nhỏ. Trẫm có thể tha cho ngươi 3 lần sai phạm, nhưng ngươi không được coi đó là kim bài miễn tử. Nếu là đại tội, trẫm vẫn sẽ không nương tay đâu. Đa tạ bệ hạ. Cung hỉ bệ hạ. Hôm nay không những giải quyết được 2 việc lớn là biên cương và nạn đói, mà còn có được một đại tài. Trẫm đúng là tam hỷ lâm môn mà. Mê mâng, kẻ gian phải gian xảo, trung lương lại càng phải gian xảo hơn. Cách nói này hay biết bao. Các người nói xem trẫm nên sắp xếp cho nó một chức vụ như thế nào thì phù hợp đây, mê mơ. Thế nhưng lúc này thái tử Tiêu Nam vẫn đang cắm đầu ăn cơm. Hắn biết hạ nhân này chắc chắn chính là kiểu con nhà người ta trong truyền thuyết rồi. Con đòi đến thế sao? Hạ nhân bằng tuổi con mà đã có thể dâng lên biên cương sách luận rồi. Con thì chỉ ở bên cạnh chén sạch 5 bát cơm. Trẫm dũng mãnh cả đời, văn có thể cầm bút bình thiên hạ, võ có thể lên ngựa định càn khôn. Sao lại sinh ra một đứa vô dụng như con chứ? Ha ha ha, xem ra sau này mình không hành chết hạ nhân thì mình sẽ bị phụ hoàng hành chết mất. Hôm nay bệ hạ vui vẻ như vậy, hay là bàn xem sắp xếp cho hạ nhân thế nào đi. Phụ hoàng có thể sắp xếp hạ nhân vào chiêm sự phủ. Bên cạnh nhi thần đang thiếu một người phò trợ. Tuy nói hạ nhân này có tài, nhưng hắn cũng là công tử ăn chơi có tiếng ở kinh thành. Vạn nhất nghịch tử này cái tốt không học, lại nhiễm phải thói tù sắc. Phụ hoàng, nhi thần cho rằng sắp xếp hạ nhân vào chiêm sự phủ là hợp lý nhất rồi. Nếu hắn thể hiện tốt ở chiêm sự phủ, sau này lại điều động sang nơi khác nhậm chức là được. Nếu Nhu Nhi đã nói như vậy thì cứ quyết định thế đi. Ngày mai cho nó đến chiêm sự phủ báo danh. Hừ hừ, lần này rơi vào tay bản thái tử, cho hắn biết tay. Nam Nhi, con tuyệt đối không được công báo tư thù. Bệ hạ để hạ nhân đến chiêm sự phủ, một là để rèn luyện, hai là để phò tá con. Ha ha ha, mẫu hậu yên tâm, bản thái tử không chơi chết hắn đâu. Sao cảm giác ánh mắt thái tử nhìn mình hôm qua có gì đó không ổn nhỉ? Cho hỏi có phải là Phúc An công công không à? Ồ, thì ra là Tần tiểu vương gia. Sáng sớm nay đã nghe nói tiểu vương gia sắp đến Đông Cung nhậm chức, sau này phải chỉ bảo nô tài nhiều hơn nhé. Công công khách khí rồi. Bản công tử có chút chuyện muốn hỏi ông. Tiểu vương gia, ngài đừng khách khí với nô tài. Có chuyện gì ngài cứ hỏi. Nô tài biết gì nói nấy. Ồ, cái đó, thái tử có ấn tượng thế nào về bản công tử? Ái cha tiểu vương gia, không giấu gì ngài, thái tử có ấn tượng không tốt lắm về ngài đâu. Chẳng phải sao, hôm nay thái tử gia vừa sinh nghỉ ở học cung,
Chuẩn bị hôm nay sẽ làm khó ngài một phen đấy. Cho hỏi công công, thái tử có sở thích gì không? Quả thực là có, bệ hạ ngày thường quản rất nghiêm. Tiền tiêu vặt cho lại ít. Tiểu vương gia nếu có thể đưa thái tử ra đi dạo quanh thành. Ô, cho hỏi có phải Tần tiểu vương gia không? Chính là ta, thái tử điện hạ đang đợi ngài. Mời ngài đi theo tí trước. Tiểu vương gia, vừa rồi đông người không tiện nói chuyện. Lát nữa thái tử điện hạ sẽ nhắm vào ngài. Xin ngài hãy chuẩn bị tâm lý. Chắc là muốn tỉ thí võ nghệ với ngài. Đây là phong cách thường thấy của thái tử điện hạ. Thái tử điện hạ thậm chí còn gọi cả thú y đến rồi. Thú y? Đúng rồi, bản công tử có quen biết ngươi không? Bẩm tiểu vương gia, tí trước tên là Trần Khuê. 2 năm trước từng nhậm chức dưới trướng Tần tướng quân. Sau này được điều vào Đông Cung. Tần tướng quân có ơn tri ngộ với tí trước. Tí trước đến chết cũng không quên. Ha ha ha, ra ngoài chơi phải có thế lực, phải có bối cảnh. Tiểu vương gia, ngài chuẩn bị xong chưa? Trần tướng quân, bản công tử có việc muốn nhờ người giúp. Tiểu vương gia cứ việc dặn dò. Bản công tử tạm thời không vào trong. Ngươi giúp ta nhắn một câu. Ta nói cho ngươi nghe này. Thế này, có ổn không? Chắc chắn ổn. Ngươi cũng không muốn thái tử xảy ra xung đột với bản công tử chứ? Vậy, được thôi ạ. Tên hạ nhân kia đã đến chưa? Khởi bẩm thái tử điện hạ. Hạ thiếu chiên sự đang chờ ở ngoài điện. Gọi hắn vào đây. Bản cung phải chào đón vị Tần tiểu vương gia này thật nồng hậu. Điện hạ, hạ thiếu chiên sự bảo tí trước nhắn lại với ngài một câu. Có chuyện gì, đánh xong rồi nói cũng chưa muộn. Hôm nay ta phải đánh hắn thành 8 mảnh. Anh ấy nói là đi giáo phường ti. Ngươi nói hắn muốn đưa bản cung đi đâu? Giáo phường ti, mau thay y phục cho bản cung. Nhìn vàng dễ kiếm, chi kỷ khó tìm mà. Đêm nay bản cung phải tâm sự thâu đêm với lão hạ. Không say không về. Điện hạ, lần này an toàn rồi. Mê mông, điện hạ ngài bao lâu rồi chưa ra khỏi cung? Bao lâu rồi sao, lão hạ? Bản cung không phải muốn khoe khoang với ngươi. Lần trước ra ngoài là mùa xuân năm Long Thịnh thứ 2. Năm Long Thịnh thứ 2? Chẳng lẽ là tròn 1 năm không được ra khỏi cung? Mê mông, lão hạ. Trong lòng bản cung khổ lắm. Điện hạ, hôm nay chúng ta đi tìm niềm vui. Ngài hãy kiềm chế cảm xúc đau buồn này lại một chút. Ha ha ha, lão hạ nói đúng lắm. Hôm nay bản cung nhất định phải chơi thật vui vẻ, ngươi yên tâm. Sau này chúng ta là anh em. Người tốt với bản cung đều biết hết. Giáo phường ti thành Kim Lăng, đại vệ, nơi tiêu khiển lớn nhất trong kinh thành. Tiểu vương gia, ngài cuối cùng cũng đến tìm nô ra chơi rồi. Lão hạ, bản cung nghe nói nơi này không rẻ đâu. Ta bình thường một đêm ít nhất cũng phải tốn mấy chục lượng. Một đêm mấy chục lượng. Tiền tiêu vặt 1 tháng của bản cung cũng chỉ có mấy chục lượng. Không sao, hôm nay ta mời. Điện hạ, mời ngài đi trước. Không được, chúng ta là trốn ra ngoài, bản cung không được lộ thân phận. Người đi trước đi. Ô, tiểu vương gia, ngài làm nô gia nhớ chết đi được. Đêm qua nô gia còn chưa kịp hầu hạ tiểu vương gia thì Thẩm cô nương đã đến rồi. Lão hạ, ngươi đúng là có nghĩa khí. Coi bản công tử là anh em thực sự. Ngươi là người đầu tiên đấy. Ngươi yên tâm, sau này ai dám làm khó ngươi, cứ xem ta có xử lý hắn hay không là được. To gan. Thẩm Binh Lan bái kiến thái tử điện hạ. Thì ra là Thẩm cô nương. Thất lễ quá. Tiêu Nam tự nhận võ lực của mình khá tốt, nhưng người trước mắt này lại là đệ nhất nữ kiếm tiên đại vệ, thậm chí còn là ân nhân cứu mạng của phụ hoàng mình. Tiểu vương gia, hoàng hậu nương nương đột nhiên gửi thư, bảo ngài mau chóng đưa thái tử về. Số can gián của ngài đã được trình lên trước mặt Ngụy Hoàng rồi. Chuyện này không thể xem thường. Hạ nhân biết rồi. Ngụy Hoàng sớm muộn gì cũng biết chuyện. Mình đưa thái tử đến giáo phường ti, nhưng không ngờ lại bị người ta tra ra nhanh như vậy. Bản công tử biết rồi. Người về đi. Tiểu vương gia, ngài có biết mức độ nghiêm trọng của chuyện này không?
Nếu ngài còn làm loạn nữa thì đến hoàng hậu nương nương cũng không bảo vệ được ngài đâu. Gì thế? Đây là đang quan tâm bản công tử sao? Mấy năm nay cộng lại người cũng không nói nhiều bằng hôm nay đấy. Tôi chỉ sợ ngài làm liên lụy đến phu nhân thôi. Được rồi, bản công tử mà ngươi còn không hiểu sao? Ngươi về nói với mẹ đi. Bảo mẹ đừng lo lắng. Ta tự có tính toán, sẽ không để cha phải khó xử đâu. Ngài vẫn nên về sớm thì tốt hơn. Lão hạ, có phải bản cung làm ngươi khó xử không? Hay là chúng ta về đi? Hôm nay bản cung chơi đã rất vui rồi. Ngươi đã đối đãi với bản cung hết mình như vậy, bản cung không thể để ngươi khó xử. Điện hạ đừng lo. Bệ hạ đúng là đã biết rồi, nhưng cũng không phải chuyện gì quá lớn. Lão hạ, ngươi đúng là có gan dạ, có khí phách. Không giống đám người kia, nghe thấy tên phụ hoàng là đã sợ đến bay màu rồi. Chỉ vì câu nói này của ngươi, sau này chúng ta chính là anh em ruột thịt. Mau bắt lấy nó, đừng để nó chạy thoát. Cái tốt không học, lại đi học người ta trộm đồ à? Giữa thanh thiên bạch nhật, đất trời sáng sủa thế này, các người bắt nạt một bé gái, còn biết xấu hổ không hả? Nó là kẻ trộm, trộm của khách chúng tôi nửa con gà quay đấy. Đừng có nói mấy lời vô ích đó, mau cút đi, coi chừng ta tẩn cho một trận bây giờ. Người đàn ông trung niên đó, hiển nhiên là đã nhận ra hạ nhân, vị tần tiểu vương gia này. Hắn là người không thể đắc tội được, hôm nay xem ra chỉ đành tự nhận xui xẻo thôi. Nửa con gà quay, một nén bạc này đủ chưa? Lão hạ, ngươi làm cái gì thế? Bọn họ đang ỷ mạnh hiếp yếu mà. Bé gái yếu thế là thật, trộm đồ cũng là thật. Trộm đồ của người khác là sai. Bọn họ giàu có là thật, nhưng cho dù họ không bố thí cho bé gái thì cũng chẳng có gì sai cả. Chúng ta không thể vì bé gái yếu thế mà không phân rõ đúng sai, đảo lộn trắng đen được. Làm người không thể nhìn nhận phiến diện. Tiêu Nam ở bên cạnh nhìn đến ngẩn người. Hắn không ngờ vị tiểu vương gia ăn trời chắc táng trong lời đồn, làm người lại có thể thấu đáo đến vậy. Tiểu vương gia, lời ngài nói hôm nay, tiểu nhân vô cùng khâm phục. Số tiền này tiểu nhân tuyệt đối không thể nhận. Không sao, nó trộm đồ là không đúng. Chúng ta đã muốn bảo vệ nó thì đương nhiên phải trả giá một chút mới được. Cầm lấy đi, vậy được rồi. Tiểu vương gia, tiểu nhân tiễn ngài. Hôm nào đến tử quán chúng tôi dùng bữa, tiểu nhân xin mời ngài uống loại nữ nhi hồng hào hạng nhất. Lão hạ, vừa rồi ngươi nói rất đúng, làm người không thể nhìn nhận phiến diện. Bản cung phục ngươi rồi, chạy nạn đến đây sao? Vì tay dân chạy nạn đến thành Kim Lăng, sai không phải ở những người đó, mà là ở triều đình. Đại ca ca, Tần Nhi trộm đồ là không đúng. Đừng khóc, đừng khóc. Biết sai mà sửa thì vẫn là đứa trẻ ngoan. Đại ca ca, anh có thể cứu ông nội của Tần Nhi không? Tần Nhi đừng khóc. Ông nội em bị ai bắt đi rồi. Chúng ta đi cứu ông nội em ngay bây giờ. Ông nội không phải bị người ta bắt đi, mà là bị bệnh rồi. Lão hạ, ngươi xem này, Tiêu Nam biết bây giờ diện thánh càng muộn thì tình cảnh của hạ nhân sẽ càng nguy hiểm. Mạng người quan trọng, chúng ta cứu người trước đã. Đúng là huynh đệ nghĩa khí. Những lời khác bản cung không nói nhiều nữa, nói ra lại thấy xiên xúa. Sau này ngươi cứ nhìn biểu hiện của ta là được. Sao lại thế này? Đây vẫn là thành Kim Lăng sao? Thái tử Tiêu Nam dù thế nào cũng không ngờ tới, kinh thành vốn nổi tiếng xa hoa trụy lạc trong lời đồn, giờ đây lại nằm la liệt toàn là tai dân. Lão gia, ngài làm ơn làm phước, cho chút gì ăn đi ạ. Đại nhân ơi, cầu xin ngài cứu con nhà tôi với. Chỉ một miếng thôi, đại nhân cho chúng tôi một miếng gì đó ăn đi. Lão hạ, có nhiều tai dân thế này, sao triều đình không phát cháo cứu tế chứ? Có lẽ là mấy ngày nay cha tôi bị bệ hạ đuổi về phủ, tai dân lại đúng lúc này tràn vào trong thành. Triều đình vẫn chưa kịp phản ứng, tai dân xuất hiện. Việc lập lán phát cháo mà còn cần phải phản ứng sao? Ngày thường bọn họ còn có mặt mũi mà nói bổn cung là kẻ không có học vấn. Khốn kiếp, đúng là một lũ vô dụng. Hạ nhân không nói lời nào. Dân là gốc, vua là ngọn. Đó là chân lý vĩnh hằng không đổi. Ông nội, Tình Nhi đưa đại ca ca đến cứu ông rồi.
Lão hạ, việc này có phải đã... Tình Nhi, cha và mẹ của cháu đâu? Tình Nhi không có cha mẹ, chỉ có ông nội thôi. Vậy cháu còn người thân nào khác không? Không ạ, không còn ai nữa. Vậy một mình cháu sau này sống thế nào? Đại ca ca, không phải huynh nói có thể cứu được ông nội của Tình Nhi sao? Tiêu Nam lúc này không thốt ra được lời nào. Một bé gái 6 tuổi nương tựa vào ông nội mà sống. Vậy mà nó còn chẳng phân biệt được ông nội là đang bệnh hay đã mất. Tình Nhi, ca ca đưa cháu đến nơi khác trước nhé, được không? Vậy còn ông nội ạ? Ông nội đi chữa bệnh trước, đợi chữa khỏi rồi sẽ đến tìm Tình Nhi. Vâng ạ. Chỉ cần cứu được ông, Tình Nhi sẽ nghe lời đại ca ca. Sau khi về cung, đệ hãy phái người đến an táng cho ông ấy. Nếu còn những nạn dân khác đã mất thì cũng hãy an táng luôn đi. Rõ, thưa điện hạ. Hạ nhân chỉ đứng một bên quan sát. Đây mới là thế giới thực tại. Đây mới là sự thật đẫm si dâu. Nếu không có ngày hôm nay, Tiêu Nam có lẽ vẫn tưởng thiên hạ thái bình thịnh trị, quốc thái dân an. Lão hạ, giờ tôi đã hiểu rồi. Tại sao huynh và Tần Thượng Thư lại không để phụ hoàng mở rộng quân đội đánh ra Thảo Nguyên, mà là muốn cứu tế thiên tai trước? Nhưng tại sao cuộc sống của bách tính lại gian nan như vậy? Chỉ một trận thiên tai đã khiến họ tan cửa nát nhà, phải lưu lạc đầu đường xó chợ, sống sót thực sự khó khăn đến vậy sao? Tại sao ư? Có rất nhiều nguyên nhân. Vậy huynh nói thử xem. Thuế má nặng nề, sản lượng lương thực thấp, tình trạng kiên tính đất đai nghiêm trọng, vân vân. Triều đại nào cũng gặp phải vấn đề này. Cứ nói thế này đi. Cuộc sống mà bách tính đang trải qua đều là những ngày tháng bình thường như trốn địa ngục. Cuộc sống bình thường như trốn địa ngục có nghiêm trọng như huynh nói không? Nếu không phải tận mắt chứng kiến hôm nay. Điện hạ, người có tin trong thành Kim Lăng lại có nhiều nạn dân như vậy không? Chuyện này, lão hạ, có phải huynh thấy bổn cung rất ngốc không? Nếu điện hạ thực sự ngốc thì hôm nay đã chẳng nói với thần nhiều như vậy. Điện hạ về hãy ngủ một giấc thật ngon. Ngày mai thức dậy vẫn có thể áo gấm cơm bưng và ngọc đầy nhà. Ha ha, lão hạ, huynh đúng là dám nói thật. Bổn cung thích ở cùng huynh, không cần phải giữ kẽ bày đặt giá vẻ. Đúng rồi, lát nữa đến chỗ phụ hoàng thì chúng ta nói thế nào? Điện hạ cứ đem tất cả những gì người thấy hôm nay và những gì người nghĩ bẩm báo lại với bệ hạ là được. Hạ nhân, người có biết tội không? Hạ nhân và Tiêu Nam bước vào ngự thư phòng, liền nhìn thấy Thái Bình công chúa, Thái tử Thái sư Lưu Anh Tài và Thượng thư Hữu Bộc Xạ. Phạm Tuấn Lương, thần không biết tội gì. Bệ hạ, sáu thần nói không sai chứ? Hạ nhân chẳng qua chỉ là tối qua gặp may, viết được một bài biên cường sách luận mà thôi. Làm gì có chân tài thực học, lại còn dám đưa thái tử ra đến nơi trường khí mù mịt như giáo phường Ti. Thần kiến nghị trước tiên hãy cách chức hạ nhân, sau đó điều tra kỹ chuyện này. Người này chính là Phạm Tuấn Lương, Hữu Bộc Xạ của triều đình, công thần khai quốc của Tân Triều. Vì Tần Văn Diệu đã cướp mất vị trí hộ bộ thượng thư mà lão dành cho cháu trai mình, nên lão rất thù hằn nhà họ Tần. Phạm đại nhân, chuyện thái tử lén ra khỏi cung nguyên nhân thế nào vẫn chưa rõ. Ông việc gì phải hùng hổ ép người như vậy? Hơn nữa tin tức của Phạm đại nhân thật linh thông, nhất cử nhất động của thái tử đều không qua được mắt ông. Công chúa trách phạt lão thần thế nào cũng được, nhưng tuyệt đối không được sỉ nhục tấm lòng son sắt của lão thần. Bệ hạ, người chắc hẳn có thể hiểu được nỗi lòng khổ tâm của lão thần. Lão thần tất cả đều là vì thái tử điện hạ, vì tương lai của đại vệ. Ông nói bậy. Ông có bằng chứng gì mà ở đây nói hưu nói vượn, dùng lời lẽ xảo quyệt để vu khống hạ nhân? Bổn cung thấy ông mới là kẻ có lòng dạ hiểm độc. Thái tử vốn luôn im lặng và sợ hãi, hôm nay đột nhiên đứng ra đối đáp với Phạm Tuấn Lương, khiến mọi người đều không kịp trở tay. Thôi xong rồi. Mình dám lớn tiếng mắng người trước mặt phụ hoàng, hôm nay chắc mình hèo thật rồi. Thôi kệ đi, vì người anh em lão hạ, hôm nay mình liều mạng vậy. Đây là thái tử sao? Đây thực sự là thái tử sao? Đây quả thật là thái tử sao? Khá lắm, khá lắm. Đệ mình tiến bộ rồi. Nghịch tử này mới ở cùng hạ nhân một ngày mà đã biến đổi đến mức chậm không nhận ra nữa. Tên hạ nhân này không đơn giản đâu. Đủ rồi, hạ nhân, chậm hỏi ngươi đưa thái tử đến giáo phường Ti chơi bời mà còn không gọi là phạm lỗi sao?
Thần đưa thái tử đến giáo phường Ti, không phải để chơi bời, mà là để mở mang kiến thức. Ha ha, ta từ nhỏ đọc hiểu sách thánh hiền, không dám nói là đầy bụng kinh luân, nhưng ít nhất cũng có chút kiến thức nông cạn. Nhưng đến giáo phường Ti để mở mang kiến thức thì đúng là lần đầu tiên nghe thấy. Lưu Thái Sư, ngày thường ông luôn dạy bảo bổn cung rằng quân tử thản nhiên phóng khoáng, tiểu nhân luôn lo âu sợ hãi. Hạ nhân cùng bổn cung đến giáo phường Ti, huynh ấy đường hoàng thừa nhận và nói ra suy nghĩ của mình. Đó có được coi là quân tử thản nhiên không? Lưu Thái Sư còn chưa nghe hạ nhân giải thích, đã ở đây châm chọc khiêu khích. Vậy có tính là kẻ tiểu nhân, luôn lo âu sợ hãi không? Hừ, bệ hạ, người xem Lưu Thái Sư đừng vội. Trẫm đã nói rồi, các người đừng xen vào. Trẫm chẳng phải đang hỏi sao? Phụ hoàng, nhi thần có lời muốn nói. Nếu sau khi phụ hoàng nghe xong vẫn thấy nhi thần và hạ nhân có lỗi, nhi thần nguyện ý chịu phạt. Ô, trẫm muốn nghe xem người định biện minh thế nào. Hôm nay sau khi nhi thần rời khỏi giáo phường Ti, gặp một bé gái 6 tuổi trộm gà quay của người ta, đang bị người ta truy đuổi. Tiêu Nam đến tất cả những gì mình thấy và những gì đã trải qua thuật lại một lượt trong Ngụy Hoàng không sót một chữ. Cả một con hẻm đổ nát đầy rẫy nạn dân, ai nấy đều mặt vàng vọt gầy gò, chỉ còn da bọc xương, mà bản thân ở trong hoàng cung lại chưa từng nghe thấy. Nhi thần vừa nãy hỏi hạ nhân khi vào cung nên nói gì với phụ hoàng. Hạ nhân bảo nhi thần thấy gì, nghĩ gì thì cứ nói thẳng ra là được. Nhi thần hôm nay muốn nói, nếu ngay cả nỗi khổ của bách tính thiên hạ còn không biết, thì sau này sao có thể trở thành một vị minh quân? Phạm Bộc Xạ, ông có biết không, nạn dân bên ngoài thành Kim Lăng ngày càng nhiều. Thần biết. Ông thân là tể tướng đại vệ, không lo giúp triều đình an đốn nạn dân, mở kho phát cháo, mà lại ở đây soi mói bổn cung và hạ nhân không buông. Phạm Tuấn Lương ông rốt cuộc là có tâm địa gì? Phạm Ái Khanh, thái tử nói đúng đấy. Sau này làm việc phải phân biệt nặng nhẹ nhanh chậm. Đi an đốn nạn dân trước đi, người đích thân phụ trách. Việc này làm không xong, trẫm tuyệt đối không tha thứ. Rõ, sáu thần lãnh chỉ. Hạ nhân, thái tử lớn ngần này rồi. Đây là lần đầu tiên dám lớn tiếng nói chuyện trước mặt trẫm, mà lại là để bảo vệ ngươi. Mặt mũi ngươi cũng không nhỏ đâu. Bệ hạ quá lời rồi. Thần không có mặt mũi lớn như vậy đâu. Thái tử điện hạ có lẽ chỉ là bị đè nén quá lâu thôi. Ở đây không có người ngoài. Trẫm nói thật với người nhé, cha ngươi và trẫm tình như thủ túc, mẹ ngươi và hoàng hậu tình như tỉ muội, cho nên ngươi và ca ca ngươi Tần Phong trong lòng trẫm khác với những người khác. Hạ nhân, thái tử đọc sách bao nhiêu năm nay, lần đầu tiên mới dùng được vào sách luận ngữ. Hôm nay vì bảo vệ ngươi, thái tử đúng là đã dùng hết vốn liếng học thuật cả đời rồi. Hạ nhân, dù nói vậy, nhưng ngươi đưa thái tử đến giáo phường Ti là thật. Trẫm cũng cho ngươi một cơ hội. Nếu trong vòng 1 tháng, ngươi có thể khiến thái tử làm được một việc khiến trẫm hài lòng, trẫm sẽ không truy cứu chuyện cũ nữa. Hơn nữa còn trọng thưởng cho ngươi. Tạ ơn bệ hạ. Lão hạ, huynh lại đem bổn cung ra đánh cược với phụ hoàng à? Sao vậy, điện hạ không thích sao? Trong 1 tháng này, người muốn làm gì thì làm, không ai quản người cả. Thích thì có thích, nhưng bổn cung thấy thời gian 1 tháng này có lẽ sẽ phụ lòng huynh rồi hạ nhân à. Điện hạ chớ nên coi thường bản thân. Tôi là công tử ăn chơi, ngươi là thái tử cứng nhắc. Hai ta không vì miếng ăn cũng phải vì danh dự chứ. Lão hạ, có câu nói này của huynh, làm anh em ghi tạc trong lòng. Hạ phụ thừa. Bài kiến công chúa điện hạ. Hạ phụ thừa ngày đầu tiên nhậm chức đã dám đưa thái tử đến giáo phường Ti, thực sự khiến bổn công chúa vô cùng khâm phục. Hôm nay phải đa tạ ý tốt của công chúa rồi. Ngày mai bổn công chúa muốn đi dạo hồ. Nếu ngươi muốn báo ân, liệu hạ phụ thừa có thể nể mặt tham dự không?
Công chúa này rốt cuộc đang tính toán gì vậy? Không chỉ mời riêng mình ta dạo hồ, mà còn chủ động gảy đàn cho ta nghe. Lúc này hạ nhân vẫn chưa tìm ra manh mối gì. Trước mắt vị này chính là đại công chúa của Ngụy Hoàng. Ở kinh thành cũng là mỹ nhân nổi tiếng, lại còn tài khí vô song, thậm chí còn được Ngụy Hoàng cho phép tham chính. Một giai nhân như vậy, sao lại tìm đến một tiểu vương gia chơi bời như hắn chứ? Ái cha, mọi người mau nhìn xem, kia có phải là hạ nhân không? Hắn chẳng phải vừa viết một bài biên cương sách luận, khiến bệ hạ vui lòng, được phong làm phụ thừa chiêm sự phủ, dạy thái tử học bài sao? Sao hôm nay còn thảnh thơi đi cùng mỹ nhân dạo hồ thế kia? Đúng vậy, hạ nhân lần này thật không biết điều chút nào. Có cô nương xinh đẹp thế kia mà chẳng thèm gọi bọn mình. Khoan đã, mọi người nhìn xem cô nương đó là ai? Đó là Thái Bình công chúa. Đó là Tiêu Nhu công chúa. Chắc không phải chúng ta nhìn nhầm chứ? Không thể nào, xinh đẹp như vậy, nhìn một cái là biết Tiêu Nhu công chúa. Nhưng, người đang gảy đàn cho hạ nhân nghe sao? Chuyện hôm nay chúng ta cứ sống để bụng chết mang theo thôi nhé. Tuyệt đối đừng nói ra ngoài. Tính tình Tiêu Nhu công chúa không được tốt lắm đâu. Nếu người dẫn người đến phủ bắt chúng ta, thì chẳng ai bảo vệ nổi đâu. Ba người các ngươi làm gì ở đây thế? Tham kiến Thái Bình điện hạ. Đúng rồi, ba người các ngươi có thấy hoàng tỷ của ta và lão hạ đâu không? Không thấy ạ. Điện hạ, chúng thần còn phải đến phòng học đọc sách. Cáo từ điện hạ. Ba người này hôm nay bị làm sao vậy? Sao cứ như vừa đi ăn trộm thế nhỉ? Hạ phụ thừa, bổn công chúa đây là lần đầu tiên gảy đàn riêng cho một người nghe đấy. Vậy chẳng phải trùng hợp sao? Thần cũng là lần đầu tiên nghe riêng một người gảy đàn. Hi hi, nói vậy thì bổn công chúa gảy đàn cho ngươi, con là vinh hạnh của bổn công chúa rồi. Không biết sáng sớm nay công chúa tìm thần có việc gì? Ha ha ha, lần đầu thấy hạ phụ thừa lúng túng. Trông cũng khá đáng yêu. Bổn công chúa nói thẳng với ngươi luôn. 3 ngày sau tại học cung và quốc tử giám có một hội thơ. Ngươi có biết không? Có nghe qua một chút. Nghe đồn bệ hạ và tế tử quốc tử giám, Trương Tử Án đại nho có một cuộc cá cược. Nếu học cung liên tiếp 3 năm, thua quốc tử giám tại hội thơ, bệ hạ phải đồng ý cho Trương Tử Án về hưu sớm. Nếu thần không nhớ nhầm thì năm nay là năm cuối cùng rồi. Chính xác. Bổn cung muốn mời hạ phụ thừa đại diện học cung tham gia hội thơ. Chuyện này dễ nói. Vậy chúng ta hãy bàn về giá cả trước đi. Ha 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 ha. Tiêu Nhu sững sờ, ngày thường nếu nàng nhờ người khác giúp đỡ thì những người đó tranh nhau còn không được. Nay lại có kẻ dám đòi thù lao từ nàng. Công chúa chắc cũng không muốn thần giúp không công chứ? Vậy ngươi muốn bổn cung báo đáp thế nào? Báo đáp thế nào ư? Ha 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 ha. Nhưng tiếng đàn của công chúa điện hạ thực sự rất hay. Thần chưa từng được nghe tiếng đàn nào du dương như vậy. Nếu ngươi có thể đạt được ngôi đầu, đừng nói là thù lao, bổn công chúa múa một điệu giải sầu cho ngươi thì có xá gì. Tối đến, trong Tần Vương phủ, Tần Văn Diệu có chút kinh ngạc. Nghịch tử, Tiêu Nhu công chúa hôm nay mời con đi dạo hồ sao? Và còn chủ động gảy đàn cho con nghe nữa. Vâng, 3 ngày sau, chẳng phải học cung và quốc tử giám có hội thơ sao? Công chúa muốn nhi thần đại diện học cung tham gia. Con trai, lúc trên thuyền chỉ có 2 người các con thôi sao? Đúng vậy ạ. Nghịch tử này, tuy đây là việc tốt, nhưng liên quan rất lớn. Nếu con có thể thắng thì mọi chuyện tốt đẹp, nhưng nếu con thua, em rằng sẽ thế nào ạ? Em rằng sẽ ảnh hưởng đến cục diện triều chính đấy. Con có lẽ không biết, thiên hạ hiện nay có 13 châu. Ngụy Hoàng thực sự nắm giữ chỉ có 8 châu. Đó cũng là lý do tại sao Ngụy Hoàng lại nôn nóng xuất binh để lập uy như vậy. Chuyện đó thì liên quan gì đến hội thơ lần này? Ngoài 8 châu Ngụy Hoàng nắm giữ, thì đô thống của Khâm Châu có binh lực mạnh nhất trong 5 châu còn lại. Chính là đệ tử của tế tử quốc tử giám Trương Tử Án đại nho. Đó cũng là lý do bệ hạ không muốn để Trương Tử Án đại nho về hưu sớm như vậy. Trời à, hạ nhân, giờ mới biết
Làm gì có mỹ nhân nào tự nhiên dâng hiến, chỉ có những cái bẫy sâu xa mà thôi. Cha, mẹ, hai người cứ yên tâm đi. Sẽ thắng thôi mà. Đứa nhỏ này đúng là khôn lớn rồi. Ha ha ha, thế này mới có dáng vẻ nhị công tử của Tần Vương phủ chứ. Lan Nhi, con cũng ăn thêm thức ăn đi. Đừng lúc nào cũng coi mình là người hầu. Phu nhân, Lan Nhi biết rồi. Thẩm Binh Lan biết Trương Thị thật lòng đối tốt với mình. Từ khoảnh khắc cứu được cô, đã đối đãi với cô như con gái ruột vậy. Không xong rồi tỷ ơi. Thương hội nhà ta xảy ra chuyện rồi. Người lớn thế này rồi mà hoảng hốt cái gì? Từ từ nói xem nào, trời có sập xuống thì tỷ gánh cho đệ. Tỷ phu. Đệ bị người nhà họ Phạm tính kế rồi. Năm nay thu mùa trà, đệ có quen một thương nhân trà Huy Châu. Hắn có một lô trà Hoàng Sơn Vân Vụ cực phẩm muốn bán cho đệ. Giá thấp hơn ngày thường 2 phần. Đệ nghĩ năm nay kiếm thêm chút nên đã đồng ý. Nhưng đệ cũng đã cẩn thận. Đệ còn phải điền bá đích thân đi Huy Châu một chuyến. Điền bá về nói hàng không có vấn đề gì, đệ mới trả tiền. Nhưng khi hàng đến nơi thì đệ ngây người luôn. Đó căn bản không phải trà Hoàng Sơn Vân Vụ cực phẩm, mà chỉ là trà thường, trà Hoàng Sơn Thanh Phong thôi. Giá chênh lệch gần 10 lần. Đây lại là trà phải giao cho hộ bộ năm nay. Lần này nếu không đưa được trà ra, nhà họ Phạm chắc chắn sẽ thừa cơ mà nhảy vào. Thêm, chuyện này ta phải tránh hiểm khích. Việc của Hoàng thượng ta đều giao cho Triệu Tứ Lang sắp xếp. Tần Văn Diệu làm quan Thanh Liêm, tuyệt đối sẽ không bao che tư vị. Vì thế chuyện thương hội của Trương Thị ông đều không hỏi han đến. Được rồi, khóc lóc cái gì? Chẳng phải là bị lừa một lô hàng thôi sao? Thua lỗ bao nhiêu? 5 vạn lượng, đệ đấy, đúng là hồ đồ. Hộ bộ mua cũng chỉ 5.000 kiện. Đệ nhập nhiều thế để làm gì? Nếu tính một lượng bạc tương đương, sức mua 5.000 tệ, thì 5 vạn lượng bạc tương đương với 250 triệu. Số tiền lớn như vậy, chả trách mẹ cũng có chút tức giận. Điền bá không phải đích thân đi kiểm hàng sao? Sao còn xảy ra chuyện này được? Đừng nhắc đến nữa, lão già đó đã bị nhà họ Phạm mua chuộc từ lâu rồi. Cha vừa về đến Kim Lăng là lão biến mất luôn. Đúng là biết người biết mặt không biết lòng. Ngày xưa đệ đúng là mù mắt mới cứu lão. Ây, còn mấy ngày nữa đến hạn giao hàng. Ba ngày, vậy thì khó rồi. Mua một lô trà mấy em là không kịp nữa. Đệ theo tỷ vào cung cầu xin Hoàng hậu nương nương, xem có thể giữ được tư cách cung cấp cho hoàng gia không. Tỷ, đệ có lỗi với tỷ, có lỗi với nhà họ Trương. Được rồi, chẳng phải chỉ là bị người ta lừa thôi sao? Coi như là bài học để khôn ra. Lần sau nhớ kỹ là được, khóc lóc cái gì? Hạ nhân không khỏi khâm phục bản lĩnh và khí phách của bà mẹ giàu có này. Chuyện 250 triệu mà nói nhẹ như không vậy. Cái đó, con có cách. Tiểu ngoại tử, chúng ta không có tiền cũng chẳng mua được hàng. Cháu có thể có cách gì chứ? Cháu có thể biến trà Hoàng Sơn Thanh Phong thành trà tốt hơn. Cả trà Hoàng Sơn Vân Vụ cũng không bị sốt mà nhỉ? Con trai, con không sao chứ? Ngày mai đợi con xử lý xong số trà đó, mọi người sẽ biết có được hay không thôi. Tỷ xem chuyện này, không sao. Ngày kia vào cung tìm Hoàng hậu nương nương cũng không muộn. Tiểu vương gia, ngài thực sự có cách sao? Cô muốn biết không? Muốn ạ. Vậy cô hôn bổn công tử một cái đi rồi bổn công tử sẽ nói cho cô biết. Trời ạ, ngài không giữ quy tắc gì hết. Cô cứ đợi đấy, bổn công tử sớm muộn gì cũng thu phục được cô. Cùng lúc đó, tại tiền sảnh Phạm phủ, phụ thân, bên thương hội con đã sắp xếp xong xuôi cả rồi. Cha của thương hội họ Trương đã về đến Kim Lăng, nhưng không phải Hoàng Sơn Vân Vụ, mà là Hoàng Sơn Thanh Phong. Bây giờ Trương Chỉ Kỳ chắc chắn đang lo sốt vó, có khóc cũng không kịp nữa rồi. Hừ, lúc đó bị tước tư cách cung cấp cho hoàng gia. Ta xem nhà họ Trương lấy gì để lấp vào cái hố 5 vạn lượng đó. Năm nay trà Phúc An tước thiệt trên thị trường cũng đã tiêu thụ gần hết rồi. Số còn lại hiện giờ đều nằm trong kho quốc gia, đợi khi phụ thân liên kết với các hoàng thương khác thâu tóm hết, thì sau này bọn chúng đều phải nhìn sắc mặt phụ thân mà làm việc. Hành chi năm nay đại bác bảo các nơi nhập kho nhiều, trà Phúc An tước thiệt để nộp cho triều đình.
Hóa ra là vì ngày hôm nay, ngài đúng là anh minh thần võ. Mưu kế thật tuyệt diệu. Ha ha, chút mưu lực này có đáng là gì? Đúng rồi, tên điền bá của thương hội họ Trương đó thế nào rồi? Dạ, phụ thân xin thứ lỗi, hắn và con gái hắn đã bỏ trốn mất rồi. Nhưng phụ thân yên tâm, con đã phái người đi bắt, nhất định sẽ không để bọn chúng trốn thoát. Mê Mông, nhớ kỹ, sống phải thấy người, mất phải thấy xác. Tuyệt đối đừng để thương hội họ Trương nắm được thóp. Việc này không được chậm trễ. Một buổi sáng sớm, Hạ Nhân từ sớm tinh mơ đã gọi Tiêu Nam đến Tần Vương phủ. Lão Hạ à, chúng ta định đi làm gì vậy? Điện hạ, việc này nếu chúng ta làm tốt, bệ hạ mà không khen người, thì chữ hạ của tôi sẽ viết ngược lại. Đúng rồi, tối qua tôi phái người nhờ điện hạ nghe ngóng thế nào rồi. Người nói là trà trong kho ấy hả? Ta nghe ngóng rồi, trong kho nhiều nhất là trà Phúc An Long Tước. Không hiểu năm nay các nơi sao cứ nộp cái thứ trà bỏ đi này. Hi hi, quả nhiên không nằm ngoài dự đoán của tôi. May mà người thời đại này vẫn chỉ biết nấu trà dầu. Vậy thì tôi vẫn còn cơ hội. Hái chè, diệt men, vo trà, làm khô. Nếu tôi nhớ không lầm, thì chính là mấy bước này. Kỹ thuật thời đại này có hạn. Diệt men thì dùng chảo sắt để sao? Tiếp theo chính là vò trà. Lão Hạ, trà mà cũng có thể làm thế này sao? Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, ta chưa từng ngửi thấy hương trà nào nồng nàn như vậy. Cách vò trà cũng tương tự như nhào bột thôi, chủ yếu là để phá vỡ cấu trúc lá trà, khiến lá trà khi pha sau này sẽ tiết ra tính chất nhanh hơn, nâng cao nồng độ và hương vị của nước trà. Vội vàng làm xong một lô. Chất lượng em là không đồng đều, nhưng ước chừng cũng đủ dùng rồi. Tôi đến trong Tần Vương phủ. Lại đây nếm thử xem nào. Đây không phải canh trà dầu, mà là một văn hóa trà mới. Tôi gọi nó là pha trà. Hả? Bốn người đều nhìn chằm chằm vào chén trà trong tay. Hương trà này từ nãy đã khiến người ta sảng khoái tâm hồn rồi. Con trai, con vừa nói văn hóa trà mới này. Cái mà con gọi là pha trà có nghĩa là... Đúng vậy, đây là cách chế biến và phương pháp pha trà mới. Hiện tại cả thiên hạ chỉ có ta biết. Hơn nữa quy trình chế biến cực kỳ phức tạp. Muốn thông qua lá trà mà đoán ra cách làm, không mất 10 năm 8 năm là không thể nào. Có cứu rồi. Cháu ngoại à, cháu đúng là vị thần của cậu mà. Không hổ là con trai của ta. Lần này em là đến tim cũng muốn rụng rời. Phạm Tuấn Lương à? Phạm Tuấn Lương mà, thích làm trò tiểu nhân sau lưng. Nếu cha tôi không tiện ra tay, vậy thì để tôi chơi với ông tới cùng. Bệ hạ, hạ phủ cầu kiến. Kiến. Hạ Nhân, đêm hôm khuya khoắt thế này cho hắn vào làm gì? Hạ Nhân, muộn thế này có việc gì? Bệ hạ, thật là đến để đưa tiền đây ạ. Ngươi đưa tiền cho trẫm. Ngươi đã từng kiếm được đồng nào chưa? Bệ hạ, đây chính là đạo kiếm tiền. Trà này là do thần và thái tử điện hạ chế biến. Hiện tại trên thị trường là hàng độc nhất vô nhị. Hương thơm này của thật tinh khiết. Người đâu, pha cho trẫm một ấm nếm thử. Bệ hạ, trà này dùng để pha nước sôi uống ạ. Để thần pha một ấm cho ngài dùng thử. Phụ hoàng, trà do Hạ Nhân pha hương thơm dễ chịu. Quả thực rất tốt. Xem ra là trẫm đã xem nhẹ ngươi. Nhu Nhi nói không sai, trà này đúng là cực phẩm. Nói đi, cách kiếm tiền thế nào? Trẫm muốn tất cả trà trong quốc khố. Ha ha ha, ngươi có biết trong quốc khố có bao nhiêu trà không? Trương gia nhà người nuốt trôi không? Kỹ thuật chế biến trà là độc nhất vô nhị. Trên đời này chỉ có mình thần biết. Thần muốn hợp tác với bệ hạ. Số tiền kiếm được từ việc bán trà ít nhất có thể khiến lợi nhuận của bệ hạ tăng gấp 3 lần.
Độc quyền gấp 3 lần. Ha ha ha, hạ nhân à. Sao lại đứng đó nói chuyện? Lại đây ngồi mà nói. Ngươi đứng dậy nghe đi. Bệ hạ, thần biết triều đại mới thành lập, trăm việc cần làm, trong thù ngoài giặc, quốc khố năm nào cũng thu không đủ chi. Cho nên bệ hạ góp trà, thần góp kỹ thuật. Thông qua Trương Thị Thương Hành nâng giá bán ra, lợi nhuận thu được chia đôi 50-50. Ngài không cần làm gì cả, lợi nhuận trực tiếp tăng gấp 3. Số tiền dư ra trực tiếp vào kho riêng của ngài. Ngài muốn mở mang quân đội thì mở, muốn chế tạo binh khí thì chế tạo. Ngươi chắc chắn được mấy phần? Trà này ngài cũng đã uống rồi. Nếu thần nói chắc chắn 8 phần, ngài cũng sẽ thấy thần đang khiêm tốn đúng không? Lợi nhuận tăng gấp 3. 70 vạn lượng trà có thể bán được 210 vạn lượng. Thuế cả năm của Đại Ngụy cũng chỉ hơn 1.000 vạn lượng. 140 vạn lượng này dù là mở quân hay cứu trợ thiên tai đều là cực tốt. Chuẩn rồi, chuẩn rồi. Trà trong quốc khố trẫm giao hết cho ngươi. Bái kiến bệ hạ, lão hạ đúng là quá có tài. Không hổ là huynh đệ của ta. Đúng vậy, không vấn đề gì. Nhưng chia đôi 50-50 có phải ngươi lấy hơi nhiều không? Trà đều là của trẫm mà. Bệ hạ, chia đôi thực sự không nhiều đâu. Ngài kiếm được là lợi nhuận ròng, còn Trương Thị Thương Hành là lợi nhuận gồ bạ. Vận chuyển, phân phối, mặt bằng, nhân sự, kho bãi, năm, tất cả đều là tiền. Hơn nữa kỹ thuật còn là do thần cung cấp. Được, cứ theo chia đôi mà làm. Tiểu tử ngươi thật khéo miệng. Tạ bệ hạ. Bệ hạ, thần cả gan xin ngài một chuyện. Nói đi, thần hy vọng bệ hạ cho Vạn Thị Thương Hành thu mua Phúc An Tức Kiệt của Lưu Vũ Thành. Số trà còn lại bí mật chế biến, đưa cho Phạm gia. Tại sao chứ? Năm nay quốc khố thu vào đều là Phúc An Tức Thiệt. Theo thần được biết đây đều là Phạm gia đang dìm giá, độc chiếm thị trường. Ngươi có bằng chứng không? Thần không có. Hạ nhân, vu khống tể tướng đương triều là bị bay màu đấy. Sao nào, ngươi muốn lợi dụng trẫm để chèn ép Phạm Thị Thương Hành, để Trương Thị Thương Hành độc chiếm một mình? Bệ hạ, thần nghĩ kiếm tiền thì được, bắt phải có lương tâm. Thần và bệ hạ là hợp tác đôi bên cùng có lợi. Mọi người có tiền cùng kiếm, nhưng có kẻ lạm dụng chức quyền, kiếm tiền ngay trên thuế quốc gia của Đại Ngụy. Bệ hạ, dùng dao mềm đâm người mới đau. Hạ nhân biết, Ngụy Hoàng hiện nay thực ra có định kiến rất lớn với Phạm Tuấn Lương. Chỉ là triều đại mới lập, phe phái trong triều phức tạp, không dễ ra tay với ông ta. Cho nên hôm nay mới dám đến tìm Ngụy Hoàng, để cho Phạm gia chảy chút xì dâu. Ha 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 ha. Hay cho câu dùng dao mềm đâm người. Thực ra chuyện Phúc An Tức Thiệt trẫm đã biết từ sớm. Hạ nhân, việc này giao cho người làm. Bệ hạ thánh minh, nhưng để giữ bí mật, số trà này cứ chế biến trong hoàng cung đi ạ. Lỡ như dò dỉ tin tức thì không hay. Ngươi vừa nãy chẳng phải bảo trẫm không cần tốn sức gì sao? Vừa nãy là để kiếm tiền, bây giờ là để trừng trị kẻ gian. Ngài đương nhiên cũng phải gánh vác chút đỉnh. Ha ha ha. Thôi được, chuyện này Nam Nhi người đối ứng với hạ nhân. Trẫm lời xen vào. Vâng thưa phụ hoàng. Bệ hạ, hạ nhân đứa trẻ này có đầu óc, có bản lĩnh, có gan dạ, lại còn là con cái nhà Tần Vương phủ. Thật là phúc của Đại Ngụy ta. Nhưng hắn quá thông minh, quá gan dạ. Em là còn trên cả anh trai hắn là Tần Phong, cho nên trẫm lo lắng. Bệ hạ, bây giờ nói những điều này còn quá sớm. Thần thấy đứa trẻ này tâm tính không tồi. Ngài thấy Nhu Nhi và hạ nhân có hợp nhau không? Sau này nếu có hạ nhân và Nhu Nhi giúp đỡ, trẫm cũng yên tâm rồi, không phải sao? Thành Kim Lăng, Quốc tử giám, hôm nay chính là ngày tổ chức hội thơ. Bên phải là chỗ ngồi của học tử Quốc tử giám, bên trái là chỗ ngồi của học tử học cung. Nhưng hôm nay chỉ có 6 người. Hạ nhân, lần này trông cậy vào huynh rồi. Huynh cũng biết mấy đứa đệ tài cán bao nhiêu mà. Mấy huynh đệ chúng ta chỉ có huynh là có chút trình độ.
Cố lên nhé, con phải nói gì nữa. Đến lúc đó để các huynh đệ giúp huynh gánh vác, để bọn này ủng hộ huynh. Bái kiến Thái tử điện hạ, Thái Bình công chúa, tiên sinh hữu lễ. Công chúa điện hạ, hôm nay phu tử của học cung không một ai đến. Thơ từ này biết thẩm định thế nào đây? Hội thơ hàng năm, học cung và quốc tử giám đều sẽ cử một người làm giám khảo. Thơ hay dở, một mình tiên sinh quyết định là được, không cần người khác bình xét thêm. Trời à, Tiêu Nhu công chúa đây là đối với hạ nhân có bao nhiêu niềm tin cơ chứ, lại để Trương Tế Tử một mình làm giám khảo. Nghĩ lại chắc công chúa cũng bất đắc dĩ thôi. Phu tử học cung không một ai tới cũng đủ mất mặt rồi. Nếu là ta cũng không đến. Hạ nhân, hắn có đức có tài gì mà đại diện cho học cung thi đấu được. Vậy thì theo lời công chúa điện hạ, thần một mình làm giám khảo. Quy tắc hội thơ vẫn như mọi năm, ra đề 3 lần. Mỗi đề, quốc tử giám và học cung mỗi bên có một cơ hội làm thơ. Được. Đề thứ nhất, lấy liễu làm chủ đề. Thơ hay từ đều được, do quốc tử giám đối trước. Đề thứ nhất lấy liễu làm chủ đề. Thơ hay từ đều được, do quốc tử giám đối trước. Lưu Hạo, 3 tuổi biết chữ, 6 tuổi thông âm luật, 7 tuổi đã có thể làm thơ. Được thái phó khen ngợi là vạn người có một. Hôm nay thấy hạ nhân đi cùng Tiêu Nhu công chúa, trong lòng này sinh đố kỵ. Tiên học lễ hậu học văn, cùng liễu khởi bách hoa si, lại độ mai dụng sớm một thước. Trương cùng liệu thanh sử, xuân phong tài kỷ thì. Hi hi, đem ta ví như cùng liễu bắt nạt trăm hoa đua nở là nỗi nhục. Ghen tị mai kiêu hãnh dụng sớm, đây là muốn bảo ta đừng có vui mừng quá sớm. Thơ hay lắm, không hổ là Lưu Hạo, thơ hay, làm tốt lắm. Ý tại ngôn ngoại còn hay hơn. Ha ha ha, gió xuân được bao lâu? Hay cho câu gió xuân được bao lâu? Ta phải xem hạ nhân đối phó thế nào. Ha ha, đoán chừng bài thơ đầu tiên này đã làm khó được hạ nhân rồi. Vương giới, lão hạ chắc là đối phó được gì? Tiêu Nhu tin tưởng hạ nhân, nhưng hạ nhân hiện tại cũng chỉ mới là một bài mặc mai. Lưu Hạo này là thần đồng thiếu niên, bài thơ làm ra cũng rất sâu sắc, khiến nàng cũng không khỏi có chút lo lắng. Thất độ Trương cuồng cho văn tài tốt thế này, nhưng sát tâm quá nặng, rốt cuộc khó thành chính của. Ngươi nói cái gì? Vịnh Liễu, Bích Ngọc Trang thành nhất thụ cao, vạn điều thủy hạ lục tỳ thao, bất chi tế diệp thủy tài xuất, nhị nguyệt xuân phong tự tiễn đao. Giỏi lắm hạ nhân, đây mới gọi là thơ chứ. Mấy cái thứ cuồng liễu lăng nhăng gì đó cứ như là đang ở đây mới là dáng vẻ mà cây liễu nên có. Trang trọng quý phái, phiêu giật, ý tưởng mới lạ, độc đáo tinh xảo. Từ cành liễu đến lá liễu, mượn liễu vịnh xuân, gió xuân, tự như chiếc kéo, vừa tinh tế vừa hoa mỹ. Không phải chứ, Lão Tam có tài như vậy sao? Bài vịnh liễu này của hạ nhân khiến cả hội trường im phăng phắc. Bài mặc mai kia bệ hạ vẫn chưa công bố, cho nên mọi người chỉ biết hạ nhân là một tiểu vương gia hay đi nghe hát ở giáo phường. Đứa trẻ này thật thú vị. Đề thứ nhất, hạ nhân của học cung thắng. Đã vậy thì ta dùng đề mục này. Đề thứ hai, chàng trí nan thù, do học cung đối trước. Học cung và quốc tử giám đều là con em vương hầu quyền quý, rất khó thấu hiểu được nỗi lòng trí lớn khó thành, càng khó cảm nhận được tâm cảnh đó. Cho nên đề này vẫn rất khó khăn. Đăng cao, phong cấp thiên cao viên khiếu ai, trừ thanh sa bạch điều phi hồi, vô biên lạc mục tiêu tiêu hạ, bất tận trường giang cồn cồn lai, vạn lý bi thu thường tác khách, bách niên đà bệnh độc đăng đài, gian nan khổ hận phồn xương mấn, liêu đảo tân đình chọc từ bôi. Đây thực sự là thơ của tiểu vương gia, hay đi nghe hát làm ra sao? Sao có thể như vậy được? Người này sao lại có tài học như thế? Trương Tế Tử, quốc tử giám có thể cử người nghênh chiến rồi. Ha ha. Hạ nhân tiểu hữu, em là ngay cả lão phu cũng không tiếp nổi bài đăng cao này của ngươi. Hạ nhân đúng là quá giỏi rồi. May mà ta có tầm nhìn xa trông rộng, sớm đã bỏ tối theo sáng đầu quân cho học cung. 666 hạ nhân tiểu hữu, hôm nay coi như học cung thắng rồi.
Nếu tiện thì làm luôn đề cuối cùng đi. Coi như lão phu nợ người một ân tình. Hi hi, ân tình của Trương Tử Án đại nhau sao? Tiên sinh xin mời ra đề. Đề cuối cùng, một chữ nguyệt. Trăng trong thơ từ là đề tài quá quen thuộc rồi. Nhưng càng quen thuộc, muốn làm cho nổi bật lại càng khó. Minh Nguyệt kỷ thời hữu, bà tử vấn thanh thiên, bắt chi thiên thượng cùng khuyết. Kim tịch thị Hà Niên, thủy điệu ca đầu. Minh Nguyệt kỷ thời hữu, hoàn mỹ tự nhiên, được mệnh danh là đệ nhất hào phóng từ. Hạ nhân mỗi lần đọc bài từ này vẫn kinh ngạc không cùng. Ở triều đại này, để thơ từ của tiền nhân tỏa sáng rực rỡ một lần nữa, cũng coi như là một loại lãng mạn. Đãn nguyện nhân trường cửu, thiên lý cộng thiền quyên. Hạ nhân này là văn khúc tinh hạ phàm sao? Mở miệng ra toàn là thần tác mà ta không thể theo kịp. Hi hi. Hạ nhân tiểu hữu đúng là văn tài phóng khoáng, phi đồng tột đỉnh. Bài từ này cứ như bút pháp của tiên nhân vậy. Thiên cổ em là lại có thêm một kiệt tác thiên cổ nữa. Trương Tế Tử quá khen rồi, nếu không còn việc gì khác, chúng ta xin phép rút trước. Tôi còn đang đợi công chúa múa cho tôi xem đây. Ha, ha ha. Tiểu hữu đương nhiên có thể rời đi. Chỉ là sau này nếu rảnh, đừng ngại đến quốc tử giám tìm lão hủ ngồi chơi. Chúng ta kết giao vong niên được chứ? Ok. Trong điện Huệ Đức Hoàng cung, Ngụy Hoàng, Tần Văn Diệu và Trần Hoàng hậu ba người vẫn đang đợi tin tức. Văn Diệu à, ông nói xem hạ nhân chắc không vấn đề gì chứ? Hạ nhân nói với thần sẽ thắng thôi, lúc này triều cục bất ổn. Nếu Trương Tử An vào lúc mấu chốt này mà cáo lão hồi hương, vị đại đô đốc ở Khâm Châu kia rất có thể sẽ mượn việc này để tạo phản. Bệ hạ ngài cứ yên tâm đi. Hạ nhân đứa trẻ này thông minh lắm. Mấy ngày nay chẳng phải luôn khiến bệ hạ bất ngờ sao? Ây, hy vọng là vậy. Bệ hạ, tin tốt, bệ hạ ơi. Có phải hội thơ đã có kết quả rồi không? Có kết quả rồi, có kết quả rồi. Hạ tiểu vương ra một mình cân cả quốc tử giám, làm liền 3 bài thơ, đoạt được văn khôi. Ha ha ha, giỏi lắm. Thật là giỏi quá đi mà. Mau mau kể cho trẫm nghe hạ nhân đoạt khôi như thế nào. Bệ hạ, hôm nay hạ tiểu vương ra một trận phong thần, một bài vịnh liêu áp đảo thần đồng Lư Hạo, một bài đăng cao khiến quốc tử giám không ai dám tiếp, một bài thủy điệu ca đầu kết giao vong niên với Trương Tử Án. Cái gì? Trẫm phải trọng thưởng cho hạ nhân. Đây đúng là nhân tài của đại ngụy ta. Văn Diệu à, trẫm có tuần gia các khanh, một nhà vương phủ phò tá đúng là phúc của hoàng thất. Bệ hạ nói không sai. Tần vương phủ 3 đời trung lương không nói, nay lại toàn là nhân tài kiệt xuất. Đúng là phúc của đại ngụy ta. Bệ hạ, hoàng hậu nương nương quá lời rồi. Là thần tử của đại ngụy, lẽ đương nhiên phải chia sẻ nỗi lo với đại ngụy. Đó đều là việc hạ nhân nên làm. Ha ha, thật không biết tiểu tử đó hiện giờ đang làm gì nữa. Hạ phủ thừa, hôm nay huynh đúng là nổi bần bật rồi. Tôi nghe nói các công chúa và quận chúa trong cung đều thích huynh lắm đó. Ngày mai đám con em quyền quý ở thành Kim Lăng đều coi huynh là kẻ thù chung cho xem. Không sao, có công chúa bảo vệ, tôi chẳng sợ ai. Hi hi, anh đúng là thú vị thật đấy. Đúng rồi, công chúa chẳng phải còn hứa với tôi một chuyện sao? Nói được làm được. Bổn công chúa múa là được chứ gì. Phải nói là Tiêu Nhu không chỉ đàn hay mà múa lại càng đẹp hơn, cứ như tiền nữ hạ phàm vậy. Cái liếc mắt thoáng qua đó đủ để hấp hồn người khác, khiến mắt hạ nhân trợn ngược như cái chuông. Nước miếng suýt thì chảy ra ngoài. Công chúa, người không sao chứ? Không sao, là di chứng do phong hàn để lại thôi. Đừng lo lắng. Hạ nhân, tôi có một chuyện muốn cầu xin huynh. Công chúa cứ nói đừng ngại, chúng ta là bạn mà. Huynh có thể hứa với tôi sau này dù xảy ra chuyện gì
cũng kiên định đứng sau lưng Tiêu Nam ủng hộ và giúp đỡ đệ ấy không? Đó là điều đương nhiên. Tiêu Nam là huynh đệ của tôi không giúp cậu ấy thì giúp ai? Đến lúc đó kẻ nào dám đối đầu với huynh đệ của tôi là người đầu tiên không đồng ý. Xem tôi có sự đẹp nó không là biết ngay. Đúng là một nam nhi đại ngụy thú vị. Nếu có huynh phò tá, Tiêu Nam chắc là không vấn đề gì. Còn lại là 5 châu khác. Chỉ là không biết thời gian của tôi có còn đủ không? Thiên này chẳng lẽ không có cửa sao? Vị nào đó? Thẩm cô nương. Bái kiến thái tử điện hạ. Thì ra là Thẩm cô nương. Bổn cung còn tưởng là người lạ. Ha ha ha, bái kiến Tiêu Nhu công chúa. Đến đón hạ phủ thừa về phủ ạ. Chính là phu nhân sợ tiểu vương ra say rượu, nên đặc biệt phải tôi đến hộ tống huynh ấy. Mê mơ, thời gian của thực không còn sớm nữa. Đã vậy hạ phủ thừa, ngày mai chúng ta bắt đầu làm việc rồi nói chuyện tiếp nhé. Được thôi. Thái tử, chúng ta cũng nên đi thôi. Lão hạ à, ngày mai nhớ đến Đông Cung sớm chút nhé. Ngựa của chúng ta đâu? Ngựa này vốn chưa được thuần hóa, tên gọi là ngựa hoa tù. Ngày đi 1000, đêm đi 800 dặm. Sau khi Thẩm Binh Lan cứu ông ấy một mạng, Ngụy Hoàng liền đem con ngựa này tặng cho cô ấy. Tiểu vương gia, lên ngựa thôi. Ồ. Hôm nay huynh lại không vội à? Xin hãy tự trọng. Bản công tử là uống quá chén rồi. Cô nếu không sợ, lát nữa bản công tử ngã từ trên lưng ngựa xuống. Mẹ tôi mà thấy tôi mặt mũi bầm dập. Tôi thấy Thẩm Binh Lan cũng chẳng nói gì thêm, cũng coi như là ngầm đồng ý rồi. Tiểu Lan à, sau này anh cưới công chúa rồi lại cưới cả em về nhà nhé. Ê, đừng giận mà. Em xem thiên hạ này, ngoài anh ra thì chẳng ai xứng với em đâu. Về đến nhà rồi, thật là thoải mái. Tiểu vương gia chẳng phải say rồi sao? Lúc nãy thì say thật, nhưng vừa rồi trên người em ấm áp quá. Làm rượu của bổn vương cũng tỉnh luôn rồi. Ta sắp chịu không nổi rồi. Mẹ, ông bố nghịch ngợm của con đâu rồi? Hôm nay con chẳng phải đã đạt văn khôi, lại còn kết giao vong niên với đại nho Trương Tử Án sao? Bệ hạ đang giữ riêng cha con ở trong cung uống rượu đấy. Giữ riêng sao? Hóa ra cha con cũng có thực lực đấy chứ. Uổng công con còn lo ông ấy bị tiểu nhân trong triều tính kế. Vậy tốt rồi, con về phòng ngủ trước đây. Mẹ cũng ngủ sớm đi ạ. Con đi đi, mẹ còn phải đợi cha con về. Cha con không về mẹ ngủ cũng không yên tâm. Hạ nhân không khỏi ghen tị với ông bố hờ này của mình. Có hoàng đế làm huynh đệ tốt, lại còn lấy được một người vợ tốt thế này. Mẹ mình không chỉ lo liệu việc trong ngoài phủ, còn nhờ cậy hoàng hậu và Tiêu Nhu công chúa âm thầm giúp đỡ trong triều. Số hưởng thật đấy. Đúng rồi, con trai, hoàng hậu nương nương tới rồi. Nhắn tin cho con, thánh chỉ phong con làm tứ phẩm thiếu chiên sự Đông Cung, sáng mai sẽ tới đó. Làm có 2 bài thơ mà đã thăng quan rồi. Quan này cũng dễ thăng quá nhỉ. Hừ, xem cái thằng bé này, người ta mong thăng quan còn chẳng được, con còn phàn nàn cái gì? Phu nhân, mê mơ, Lan Nhi, mặt con sao đỏ thế, có phải bị bệnh không? Có cần để lang trung trong phủ xem cho không? Không cần đâu phu nhân, con không sao. Có lẽ là do lúc nãy bị gió thổi thôi ạ. Sáng sớm ngày thứ 2 thánh chỉ đã tới Tần Vương phủ, phong hạ nhân làm tứ phẩm thiếu chiên sự. Hơn nữa còn ban thưởng một tấm ngư phù, có thể tùy ý ra vào hoàng cung, không cần bẩm báo. Hạ nhân nhận xong liền lập tức đến Đông Cung. Ây, huynh cứ nhìn ta làm gì thế? Công chúa à, sắc mặt của người không được tốt lắm. Hay là để ngự y đến xem. Xem rồi, không sao. Có điều hôm qua Phạm gia đã có động tĩnh rồi. Có phải Phạm thị thương hành đã có được tư cách hoàng thương không? Chính là Tần Vương phi và mẫu hậu đã diễn kịch rất đạt. Phạm Tuấn Lương tin sái cổ luôn.
Phạm gia còn bày tỏ sẵn lòng chia sẻ nỗi lo với quốc gia, đem toàn bộ tiền ra để thu mua Phúc An Tước Thiệt. Hi hi, Phạm Tuấn Lương đúng là tính toán giỏi thật. Tiền đều để ông ta kiếm hết, tiếng tốt cũng để ông ta hưởng luôn. Tên Phạm Tuấn Lương này lại dám lợi dụng thuế quốc khố để kiếm tiền bất chính. Theo ta thấy thì cứ trực tiếp tịch thu tài sản Phạm phủ cho xong. Một lựu bản nước cầu vinh đáng xấu hổ. Điện hạ, xử lý Phạm Tuấn Lương thì đúng là hà giận thật. Nhưng tham nhũng triều chức nghiêm trọng như thế, triều đình hiện nay có mấy người là sạch sẽ. Đến lúc đó họ lại quay sang bảo bệ hạ qua cầu rút ván. Được chim bẻ cung. Hơn nữa tầm ảnh hưởng của Phạm gia ở Hà Bắc cực lớn. Quan lại nắm thực quyền trong các châu quận cũng không ít. Lúc đó họ sẽ làm gì? Ô, cho nên ý của huynh là trước tiên tìm cách làm suy yếu họ, chia nhỏ quyền lực của họ ra, làm tan rã tài lực của họ, cuối cùng mới cùng nhau dốc sức xử lý. Ô, cũng không đến mức tàn nhẫn thế đâu. Hạ nhân, mấy cái này huynh phân tích từ đâu ra vậy? Giáo phường Ti chứ đâu. Huynh đoán xem tôi có tin không? Tôi nói cho người biết, trong giáo phường Ti, văn nhân mặc khách cực kỳ nhiều. Từng người một cứ như nhân viên điều tra tình báo vậy. Chuyện lớn nhỏ trong triều đình 13 châu đại ngụy, chẳng có chuyện gì mà họ không biết cả. À, cứ coi như huynh nói có lý đi. Chúng ta trước tiên đến xưởng chế biến trà trong cung xem sao. Nhất định phải trước khi Phạm Thị Thương Hành mang trà, là thu đã được thu gom từ trước để gia công. Những người mà trang chủ điện hạ tìm có đáng tin không vậy? Ngài yên tâm, tự nhiên là tài mắt trong hoàng cung rất nhiều. Nhưng hoàng thất chúng ta cũng không phải hạng vừa đâu. Sự nghiệp của Phạm Tuấn Lương đang ngày càng đắc ý. Trương thị, Trương gia đã mất đi tư cách với hoàng thượng. Ta để xem thử xem, Trương gia và Tần Vương phủ còn có thể gây ra sóng gió lớn đến mức nào. Đại bá, chiêu này của ngài thật là cao tay. Trương thị Thương Hành sụp đổ rồi. Từ nay về sau Trương gia đó, đến cả vốn liếng tặng lễ cho hoàng hậu nương nương cũng chẳng còn. Trương gia và Tần Vương phủ sớm đã nên sụp đổ rồi. Toàn dựa vào một thân nữ nhi, cảnh tượng âm thịnh dương suy. Ha ha, đúng rồi, mấy nhánh này của Tần Vương phủ có động tĩnh gì không? Phụ thân yên tâm, Trương Chí Tân gần đây đã âm thầm tiếp xúc với không ít nhà hành, định bán một phần điền sản và tổ nghiệp. Nhưng ngài yên tâm, tay mắt đang nhìn chằm chằm rồi, không để Trương Chí Tân phải nôn ra một búng xì dâu lớn, thì những nhà hành đó tuyệt đối không thu mua đâu. Mê mâng, vậy kẻ họ Điền kia đã bắt được chưa? Hả? Ngươi vẫn chưa có tin tức gì sao? Chút chuyện nhỏ này mà ngươi cũng làm không xong à? Nếu vì kẻ họ Điền đó mà để do gì tin tức, thì ngươi đừng trách sáu phụ trở mặt không nhận người thân. Phụ thân bớt giận. Trong vòng 7 ngày, nhi thần nhất định sẽ bắt được hắn. Sống thấy người, heo thấy xác. Mấy ngày nay trong hoàng cung có động tĩnh gì không? Bẩm đại nhân, tài mắt đều đang canh chừng cả rồi, tuyệt đối không có chút sai sót nào. Bên phía hoàng thượng cũng đã liên lạc với 3 nhà. Phạm Thị Thương Hành chúng ta thâu tóm một nửa, số còn lại 3 nhà kia chia đều. Họ nói nếu lần hợp tác này thành công, sau này huyện lấy Phạm Thị Thương Hành làm đầu. Hừ, toàn là một lũ sói ăn thịt người không nhả xương. Mau chóng bắt lấy kẻ họ Điền và những người đó cho ta. Hôm qua vừa đạt được Vân Khôi, mấy ngày này phải cẩn thận dè chừng, tuyệt đối không được để xảy ra biến cố. Đúng vậy, đại bá đừng để tức giận mà hại thân. Ha ha ha, tốt tốt tốt. Liệu pháp tư âm bổ dương mấy ngày trước quả thực rất tốt. Ngươi yên tâm, chỉ cần đại bá lật đổ được Tần Vương, lập tức sẽ sắp xếp cho ngươi vào hộ bộ. Phạm Thương cho dù ở đâu cũng đều vì đại bá phủ. Cùng lúc đó, tại điện nội cung, Tiêu Nhu đang giúp Ngụy Hoàng cùng xử lý tấu chương. Phụ hoàng, ngài xem sở tấu này đi. Nhu Nhi, muộn thế này rồi con cũng đi nghỉ ngơi đi. Trẫm biết con thường xót trẫm, nhưng cũng không thể liều mạng như vậy. Con xem sắc mặt con trắng bệch rồi kìa, có cần tìm ngự y xem qua không? Không sao đâu phụ hoàng, đừng lo lắng. Nhi thần chỉ là chứng bệnh cũ tái phát thôi, không đáng ngại. Con xem con kìa, thế này mà bảo trẫm đừng lo. Phúc An, mau gọi ngự y tới đây. Nhu Nhi. Nhu Nhi, con không sao chứ? Nhu Nhi, người đâu? Mau tới người đâu?
Tiểu vương gia, tiểu vương gia. Tiểu vương gia có đó không? Trần tướng quân, có chuyện gì xảy ra sao? Tiêu Nhu công chúa bệnh nặng, muốn gặp tiểu vương gia. Mời tiểu vương gia mau chóng theo mặt tướng vào cung. Đang yên đang lành sao Nhu Nhi lại bệnh nặng được? Chuyện này rốt cuộc là thế nào? Không đáng ngại đâu, chỉ là di chứng phong hàn từ lúc nhỏ để lại thôi. Mình thật là ngốc. Sắc mặt đó sao có thể là phong hàn để lại được? Tiểu vương gia, công chúa bệnh nặng, chúng ta mau đi thôi. Được, đi thôi. Tiểu vương gia, ngựa của ngài nhanh. Tôi đưa ngài đi. Tiểu Lan, cảm ơn cô. Dạ. Trong hoàng cung lúc này, thái y viện viện trưởng và phó viện trưởng đã thay phiên nhau bắt mạch cho Tiêu Nhu, nhưng hai người vẫn lộ vẻ mặt khó coi, chân mày khóa chặt. Mạnh viện sứ, Hứa viện sứ, bệnh của Nhu Nhi rốt cuộc thế nào rồi? Bệ hạ, chúng ta ra ngoài nói đi. Nếu ai? Nhu Nhi, con cảm thấy thế nào rồi? Mẫu hậu đừng lo, Nhi thần không sao, chỉ là bị nhiễm chút phong hàn thôi ha ha. Nhu Nhi, nói ít thôi, nghỉ ngơi cho nhiều vào. Lão hạ, huynh cuối cùng cũng tới rồi. Hoàng tỷ, Tiêu Nhu công chúa rốt cuộc là bị bệnh gì? Sao đột nhiên lại bệnh nặng như vậy? Cụ thể là thế nào đệ cũng không rõ, chỉ biết là bệnh cũ tái phát. Huynh mau vào xem sao đi. Kiến quá hoàng hậu nương nương, mau vào bầu bạn với Nhu Nhi đi. Công chúa điện hạ, rốt cuộc người bị bệnh gì vậy? Để ta tự một lát. Không ngại chứ. Có vài lời ta sợ bây giờ không nói thì cả đời này có lẽ không còn cơ hội nữa. Nàng không cần nói, ta đều biết cả. Ha ha. Không ngờ mới gặp huynh lần đầu từ nửa tháng trước mà bây giờ ta lại có thể thích huynh đến vậy. Huynh có thấy ta không biết giữ kẽ không? Hạ nhân không phải kẻ ngốc. Tiêu Nhu có hảo cảm với anh biết rõ. Chỉ là anh không ngờ rằng Tiêu Nhu lại thích anh đến mức này. Hạ nhân, huynh có thể hứa với ta một việc không? Sau này bất kể xảy ra chuyện gì, đều kiên định đứng sau lưng Tiêu Nam ủng hộ đệ ấy. Phó tá đệ ấy được không? Cứ coi như là di nguyện cuối cùng của ta đi. Được. Ta hứa với nàng. Nhưng nàng yên tâm, nàng không đăng xuất được đâu. Hừ. Bệnh của ta là chứng khí cấp, di truyền của gia tộc. 2 năm trước, mẫu hậu cũng suýt chút nữa vì chứng khí cấp mà mất mạng. Mà ta từ nhỏ đã bị nhẹ, sau 10 tuổi thì đỡ hơn nhiều. Ta cứ ngỡ đã khỏi hẳn nhưng 2 năm nay lại ngày càng nghiêm trọng. Khí cấp một khi phát tác thì rất khó chữa trị. Hơn nữa ta đã bệnh rất nặng rồi. Xin lỗi, có lẽ sau này ta không thể ở bên cạnh huynh được nữa. Dù cho chúng ta có lẽ chỉ vừa mới bắt đầu. Khí cấp, ở thời đại này khái niệm khí cấp rất mơ hồ và cực kỳ khó chữa trị. Hơn nữa mình cũng không hiểu y thuật. Chẳng lẽ thực sự không còn cách nào sao? Hạ nhân, huynh còn đó không? Ta đây, thực ra ta không muốn mất đâu. Ta muốn ở bên phụ hoàng mẫu hậu lâu hơn chút nữa, giúp đỡ Tiêu Nam nhiều hơn, ở bên cạnh huynh nhiều hơn. Tiêu Nhu lúc này không còn vẻ kiên cường thường ngày nữa. Hạ nhân biết, nếu gạt bỏ thân phận hoàng thất đi, Tiêu Nhu cũng chỉ là một thiếu nữ đang độ tuổi trăng tròn. Làm sao có thể bình tĩnh đối mặt với cái chết chứ? Kết thúc rồi sao? Không, tuyệt đối không, nhất định sẽ có cách. Dù có phải trói, cũng phải trói hắn về đây cho trẫm. Trẫm là hoàng đế đại vệ, khắp thiên hạ đâu chẳng là đất của vua. Thế gian này ai chẳng là dân của trẫm. Ai dám không nghe lệnh trẫm?
Hạ nhân vừa bước ra khỏi điện, đã phát hiện Ngụy Hoàng lúc này đã mất đi vẻ thâm trầm ngày thường, thậm chí còn có chút điên cuồng. Nhi thần đích thần đi mời, nhưng Tô Thần Y nói mạng của công chúa là mạng, mạng của bình dân bách tính cũng là mạng. Ông ấy không thể bỏ mặc bệnh nhân trước mắt mà vào cung chữa bệnh cho hoàng tỷ được. Ông ấy còn nói 5 ngày sau, đợi ông ấy cứu sống người kia tự khắc sẽ tới. Nhu Nhi nếu không trụ nổi qua 5 ngày thì sao? Mệnh viện sứ hay là đưa Nhu Nhi đi được không? Công chúa bệnh tình nghiêm trọng. Tô Thần Y sống ở lưng chừng núi Bạch Hạc. Em là công chúa không chịu nổi sự sốc này dọc đường. Nhưng nếu không còn cách nào khác thì cũng chỉ có thể liều một phen thôi. Hay là đó luôn bệnh nhân của Tô Thần Y tới đây? Chẳng phải là xong sao? Thái tử điện hạ, người không biết đấy thôi. Tô Thần Y tính tình rất cố chấp. Bệnh nhân vào đó, một là chữa khỏi rồi ra, hai là hẹo rồi khiêng ra. Nếu chưa chữa xong mà rời khỏi Thảo Lư, ông ấy sẽ phát điên đấy. Công chúa điện hạ, vị Tô Thần Y đó có thể chữa khỏi cho công chúa không? Chứng khí các của mẫu hậu chính là do Tô Thần Y chữa khỏi. Lúc đó bệnh còn nặng hơn cả hoàng tỷ bây giờ. Hóa ra là vậy. Vậy công chúa có biết bệnh nhân bên chỗ Tô Thần Y bị bệnh gì không? Ngoại thương, bà chỗ ngoại thương rất nghiêm trọng. Nếu không xử lý khẩn cấp, em là tính mạng khó bảo toàn. Đã vậy thì ta vẫn còn cơ hội. Hạ nhân, kiếp trước là lính đánh thuê, bệnh nan y không chữa được, nhưng xử lý ngoại thương thì rất sành sỏi. Thời đại này tình cờ ngoại thương lại là thứ đoạt mạng nhất. Một vết thương nhỏ bị nhiễm trùng cũng có thể khiến người ta bay màu. Vậy thì chuẩn bị đi, đưa Nhu Nhi tới núi Bạch Hạc thôi. Bệnh này không thể trì hoãn thêm được nữa. Bệ hạ, để con đi mời Tô Thần Y xuống núi. Ai? Chậm biết con rất thông minh, nhưng chuyện này không phải cứ dùng não là giải quyết được. Tô Thần Y nếu mà phát điên lên, ông ta sẽ tự làm hại chính mình đấy. Thân thể công chúa không chịu được sốc này. Nếu chiều mai con vẫn chưa về, bệ hạ đưa công chúa đi cũng chưa muộn. Hạ nhân, con thực sự có thể mời Tô Thần Y tới sao? Con có 8 phần nắm chắc. Bệ hạ, chuyện này không thể chậm trễ. Con kiểu gì cũng phải thử một lần. Được, chấm tin con một lần. Chiều mai nếu con vẫn chưa về, chấm sẽ đích thân hộ tống Nhu Nhi đi núi Bạch Hạc. Ông ta có chữa cũng phải chữa, mà không chữa cũng phải chữa. Lão hạ, đệ đi cùng huynh, thêm người thêm sức. Chúng ta đi thẳng tới núi Bạch Hạc sao? Không, về phủ một chuyến đã. Ta cần chuẩn bị vài món đồ. Cầm thẻ che xếp hàng đi. Gọi đèn số mới được vào. Đừng có chắn đường. Đừng có đụng vào điền sản. Đừng có gây sự. Đừng có làm ồn. Ai không tuân thủ quy định sẽ bị ném xuống núi hết. Vị cô nương này, chúng tôi không phải tới xem bệnh, mà là tới giúp đỡ. Ha ha, rõ ràng là tới kiếm chuyện. Trước khi bổn cô nương đây chưa nổi giận. Mau cút đi, kia. Sao cô lại mắng người thế? Cô nương này trông rõ xinh đẹp, mà làm người sao bá đạo quá vậy? Thú vị đấy. Ồ, nữ tử này lực tay lớn thật. Thêm, cô là Thẩm Binh Lan. Chính là ta, hóa ra là Thẩm Kiếm Tiên. Tiểu nữ Sở 66 là người trông coi Thảo Lư này. Vừa rồi có chỗ đắc tội, Sở cô nương đừng để bụng. Không biết Thẩm cô nương hôm nay tới đây có việc gì? Tại hạ hạ nhân tới bái kiến Tô Thần Y. Người chính là hạ nhân. Ta nổi tiếng đến vậy sao? Tiểu vương gia ăn chơi của Tần Vương phủ, ha ha ha. Các người vì công chúa Tiêu Nhu mà tới phải không? Đúng vậy, ta muốn vào bái phòng Tô Thần Y một chút. Cô xem có thể tạo chút thuận tiện không? Tiêu Nhu công chúa vì nước vì dân, thâm minh đại nghĩa, là một người tốt. Nể mặt Tiêu Nhu công chúa và Thẩm Kiếm Tiên, các người vào đi. Nhưng có thuyết phục được không thì phải xem bản thân các người rồi. Đa tạ Sở cô nương. Văn bối hạ nhân bái kiến Tô Thần Y. Lão hạ, ông ta có bị điếc không vậy? Đừng nói bậy, cái này gọi là chuyên tâm, mê mơ. Tô Thần Y, vạn bối giỏi trị ngoại thương.
Vết thương của người này nếu không xử lý ngay, em là sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Ha ha, ngươi định múa rìu qua mắt thợ trước mặt lão hủ sao? Vết thương này mà ngươi cũng chữa được à? Vậy còn mời lão hủ xuống núi làm gì? Tô Thần Y, vãn bối vừa rồi đã nói. Vãn bối chỉ giỏi ngoại thương, không giỏi cái khác. Nhưng về phương diện ngoại thương, thực sự có thể chỉ điểm cho Tô Thần Y đôi chút. Hừ. Á. Lão hạ, huynh có nổ quá không vậy? Đòi chỉ điểm cho Tô Thần Y cơ à? Hạ nhân biết, đối phó với mấy lão già bướng bỉnh này không thể thuận theo ông ta, mà phải đi ngược lại, so kè với ông ta. Ô, ngươi bây giờ chỉ điểm cho lão hủ xem nào. Hôm nay nếu ngươi không chỉ điểm ra được, thì nhảy xuống khỏi núi Bạch Hạc này cho lão hủ. Ha ha ha, vậy nếu ta thắng thì sao? Thế lão hủ sẽ nhảy xuống núi Bạch Hạc. Tô Thần Y, ông đừng có nhảy nhé. Nếu ta thua ta nhảy, còn Tô Thần Y thua thì theo ta xuống núi chữa bệnh cho Tiêu Nhu công chúa là được. Được, vậy ngươi bắt đầu đi. Giá mà có penicillin thì tốt rồi, nhưng trong điều kiện không có thiết bị thì tự làm penicillin thủ công có vẻ không thực tế lắm. Hạ nhân trước khi lên núi đã chuẩn bị nước liễu. Chỉ tự tiêu làm từ ruột cừu và kim khâu nhỏ. Nước liễu tuy không bằng penicillin, nhưng so với tác dụng sát trùng của kim sang dược thì tốt hơn không chỉ. Đôi chút đâu, tới đây, uống bát ma phi tán này đi. Hạ nhân trước tiên lau sạch kim sang dược trên vết thương, sau đó dùng nước liễu để sát trùng vết thương. Đây là đang dùng kim chỉ để khâu vết thương sao? Lão hủ hành y mấy chục năm, đọc qua vô số y thư, mà chưa từng nghe qua phương pháp xử lý vết thương như thế này. Thực sự là nghe sở vị văn, kiến sở vị kiến mà. Hai lọ này uống cùng với thuốc sắc sẽ có lợi cho vết thương của người đấy. Đa tạ Hạ tiểu vương gia. Hạ nhân tiểu hữu, lão hủ có vài vấn đề, chúng ta ha ha ha. Chúng ta thảo luận một phen đi. Tô Thần Y, hiện tại đang vô cùng khẩn cấp. Tính mạng của Tiêu Nhu công chúa vẫn đang nguy kịch. Ngươi yên tâm đi, lão hủ tự có tính toán. Ngươi, trước tiên ngươi phải nói cho lão hủ nghe về phương pháp xử lý vết thương lúc nãy của ngươi. Vừa rồi đó là thuật khâu vết thương, cũng cần giống như thợ may khâu quần áo thôi. Vậy vừa rồi, thuốc bôi vết thương và chỉ khâu vết thương là... Thuốc đó là nước liễu nấu từ cành liễu, có thể giải nhiệt độc, phòng ngừa vết thương mưng mủ. Chỉ nhỏ là làm từ màng ruột cừu, có thể tự tan trong vết thương. Nếu dùng chỉ thường thì còn phải cắt chỉ, khá là phiền phức. Rượu thay, nếu vết thương mưng mủ, lão hủ cũng vô phương cứu chữa. Nhận thức của hạ nhân tiểu hữu về ngoại thương thực sự khiến lão hủ mở mang tầm mắt. Tô Thần Y, mọi chuyện tôi đã nói với ông rồi. Nếu ông muốn học tôi có thể dạy hết cho ông, nhưng ông phải theo tôi xuống núi cứu Tiêu Nhu công chúa trước đã. Ngươi yên tâm đi, ngươi đã chỉ điểm cho lão hủ về cách xử lý ngoại thương, lão hủ cũng không thất hứa. Chúng ta xuất phát ngay lập tức. Tiên sinh, ngài vào thành Kim Lăng chữa bệnh cho Tiêu Nhu công chúa. Vậy số bệnh nhân còn lại đều giao cho con hết sao? Ha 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 ha. Con theo lão hủ xuống núi luôn. Thảo Lư tạm thời không cần quản nữa. Dạ được ạ. Tô Thần Y, bệnh này có thể chữa được không? Khá là hóc búa, nhưng cũng coi như các người may mắn. Bệnh này khắp thiên hạ ngoại trừ lão hủ, em là không ai chữa nổi đâu. Đa tạ Tô Thần Y, gọi 66 vào đây. Lão hủ châm cứu, có nhiều chỗ không tiện. Hạ nhân, bệnh của Nhu như thế nào rồi? Bệ hạ yên tâm, Tiêu Nhu công chúa đã ngủ thiếp đi rồi. Tô Thần Y nói đã không còn gì đáng ngại,
nhưng vẫn cần một thời gian để điều dưỡng. Ha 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 ha, tốt. Thật là tốt quá rồi. Nhu Nhi không sao là tốt rồi. Hạ nhân, việc này con làm rất đẹp. Trẫm phải trọng thưởng cho con. Hạ nhân, con vì Nhu Nhi mà 2 ngày 1 đêm không chợp mắt. Thực sự vất vả cho con rồi. Hạ nhân, con nói đi. Con muốn phần thưởng gì? Trẫm không có gì là không đồng ý. Hạ, cái đó, con và Tiêu Nhu công chúa đã định ước chung thân. Kính mong bệ hạ thành toàn, để kẻ hữu tình chúng con được nên duyên vợ chồng ạ. Vậy chẳng phải là nói lão Hạ chính là anh rể của đệ sao? Lão Hạ à, vậy quan hệ của hai ta lại càng gần gũi rồi nhé. Các con, bệ hạ, hoàng hậu nương nương, chúng con là chân tâm thật ý. Người sẽ không đánh gậy uyên ương chứ? Ngoài con ra thì không ai xứng với Tiêu Nhu công chúa nữa đâu. Người cũng không muốn Tiêu Nhu công chúa cô độc đến già chứ? Ây, bệ hạ. Ây, nếu Nhu Nhi đồng ý thì trẫm và hoàng hậu cũng không có ý kiến. Tạ bệ hạ. Hoàng hậu à, Nhu Nhi nếu thực sự định ước chung thân với hạ nhân, sao bà lại dễ dàng đồng ý với chúng như vậy? Bệ hạ chẳng phải cũng rất quý mến hạ nhân sao? Hôm đó ngài còn hỏi thần thiếp về chuyện này mà. Sao hôm nay hai đứa trẻ đều đồng ý? Bệ hạ lại thấy khó xử rồi. Trẫm cũng không phải khó xử, chỉ là cảm thấy có chút đột ngột. Hơn nữa hạ nhân cũng sẽ không lấy lời này ra lừa trẫm. Nhưng hai đứa nó bắt đầu từ khi nào thế nhỉ? Chắc chắn là hôm qua lúc Nhu Nhi gặp riêng hạ nhân rồi. Đứa nhỏ này tâm tư nặng nề, ước chừng tưởng mình không qua khỏi, nên mới bộc bạch lòng mình với hạ nhân. Ý gì đây? Là để thằng nhóc con này đi đường tắt sao? Đứa trẻ càng hiểu chuyện sớm thì càng dễ chịu thiệt. Vì sợ con trai không tranh khí, mà Tiêu Nhu là một công chúa, lại bị Ngụy Hoàng tôi luyện thành nhân tài quân chính. Ấy, nếu Nhu Nhi đồng ý hôn sự này, trẫm không có ý kiến. Nếu chiêu mộ thằng nhóc hạ nhân này làm phò mã, cộng thêm tầng quan hệ với Tần Văn Diệu kia, trẫm không sợ nó không dốc sức vì nước. Bây giờ thù trong giặc ngoài, trẫm thực sự thiếu một người không sợ việc, dám phá cô lập mới như đứa trẻ này. Thần thiếp cũng nghĩ như vậy. Trong cung có 19 công chúa, chỉ có Nhu Nhi và Vân Nhi là có thể san sẻ với bệ hạ. Nhưng suy cho cùng chúng cũng phải gả đi thôi. Nhưng thần thiếp nghe nói gì? Mẹ của hạ nhân nói với thần thiếp rằng không có thời gian, muốn để hạ nhân giúp gia đình khai chi tán diệp. Nói là muốn để hạ nhân cưới ít nhất 8 cô vợ. Cái gì? Tiểu vương gia, ngài đã định ước chung thân với Tiêu Nhu công chúa rồi. Xin ngài hãy tự trọng. Tiểu Lan à, không lẽ cô ghen rồi sao? Bản công tử người gặp người yêu, hoa gặp hoa nở, xe gặp xe nổ lốp. Thích ta cũng không có gì xấu hổ đâu. Cô, ấy, nếu cô bằng lòng, đến lúc đó gả cho ta luôn một thể. Nhưng Nhu Nhi dù sao cũng là đại công chúa của Ngụy Hoàng, nàng ấy vẫn phải làm chính thất mới được. Tiểu vương gia, ngay hiện giờ dù sao cũng là quan tứ phẩm của triều đình, đừng có đùa giỡn kiểu này nữa. Thực sự không được thì ta thương lượng với Nhu Nhi một chút, để nàng ấy làm thiếp cô làm chính. Còn việc chung phòng sắp xếp thế nào, chúng ta đến lúc đó lại nghiên cứu tiếp. Ta thấy mỗi người nửa tháng thực ra là công bằng nhất. Ê Tiểu Lan à, ta 2 ngày 1 đêm không ngủ, lại còn phải đấu trí đấu dũng với Tô Thần Y. Bây giờ tâm lực tiều tụy, sắp ngất rồi. Ơ kìa Tiểu vương gia. Mê mơ. Con trai à, con thật là làm nở mày nở mặt cho lão Tần gia ta quá. Bao nhiêu năm nay Tần vương phủ chúng ta chưa từng cưới công chúa, chưa từng có phò mã nào. Cái đó, hồi đầu bệ hạ nói muốn gả em gái ngài ấy vào Tần vương phủ, chẳng phải ông không đồng ý sao? Sao thế? Tần Văn Diệu ông vẫn còn tơ tưởng chuyện đó à? Chẳng phải là đang tiện mồm tán dóc sao? Hi hi, đúng rồi nương.
Người phải nói với hoàng hậu nương nương một tiếng. Sau khi con cưới Tiêu Nhu công chúa thì con có thể nạp thiếp không? Nếu không được nạp thiếp thì nguyện vọng to lớn cưới 8 cô vợ của người sẽ không hoàn thành được đâu. Con yên tâm, chuyện này để nương đi nói. Nhưng nếu Tiêu Nhu công chúa tự mình đồng ý thì chắc là không vấn đề gì đâu. Con trai à, con phải cưới nhiều vợ vào để khai chi tán diệp cho lão Tần gia. Nếu không, sau này nương không còn mặt mũi nào đối diện với liệt tổ liệt tông Tần gia đâu. Con trai có thể cưới 8 người, thế mà lão tử lại không được. Tần Văn Diệu ha ha ha. Bà xem cái chuyện tán dóc này đi. Đúng rồi, người đâu rồi nhỉ? Con vào đây lâu như vậy rồi, sao không thấy bóng dáng nó đâu? Phu nhân, Lan Nhi đang ở kia. Mặt con sao lại đỏ thế này? Có phải trong người không khỏe không? Hay là để Tô Thần Y cũng xem giúp con nhé. Đừng có kích động quan hệ của ta, chỉ là kiếm của ta hơi cùn rồi. Giờ ta đi mài một chút đây. Kiến diện hoàng hậu nương nương. Kiến diện mẫu hậu. Tô Thần Y vừa mới tái khám cho Dung Nhi xong. Các con vào đi. Kiến diện hoàng hậu nương nương. Tô tiên sinh, 2 ngày nay thật sự vất vả cho ngài rồi. Ở đây. Sở 66 cũng tỏ vẻ rất vất vả. Ha ha, Sở cô nương vất vả rồi. Mấy loại bánh ngọt này nếu cô thích, lúc về ta sẽ bảo người gói cho cô một ít. Ha ha ha. Tiểu vương gia, xem ra người cũng không đến nỗi tệ như lời đồn nhỉ. Ngươi yên tâm, sau này ai chọc ngươi cứ nói một tiếng, xem bổn cô nương có đập hắn ra bã không. Đã vậy, bổn cung sẽ đi sắp xếp ngay. Cứ ở mãi trong thảo lư cũng bí bách, thỉnh thoảng ra ngoài hít thở không khí cũng tốt. Hạ nhân Tiểu Hữu, sau này nếu không có việc gì thì năng đến thảo lư tìm lão hủ chơi nhé. Nếu người muốn đổi nghề học y, lão hủ nhất định sẽ dốc hết vốn liếng truyền dạy, tuyệt đối không giữ lại chút nào. Ta là người khá lười biếng, học y thì thôi bỏ đi ạ. Nếu có thời gian rảnh, ta nhất định sẽ đến thảo lư bái phòng Tô Thần Y. Hừ, đi thôi nha đầu. Thảo lư còn một đống kẻ sắt đang chờ lão già này cứu đấy. Sở cô nương, mấy phần bánh ngọt này cô cũng cầm lấy đi. Ha ha ha, đừng nói nữa. Tuy nhìn ngươi có chút thô kệch, nhưng bổn cô nương lại thích kiểu như ngươi đấy. Rảnh thì đến đỉnh Bạch Hạc tìm ta chơi nhé. Đúng là một cô nương tốt. Có phải ngươi đã nhắm trúng Sở 66 rồi không? Làm gì có. Ta đi tiễn họ đây. Nương tử, nàng cảm thấy đã khỏe hơn chút nào chưa? Ngươi, chúng ta còn chưa thành thân. Ai là nương tử của ngươi chứ? Chuyện giữa hai chúng ta đã nói với bệ hạ và hoàng hậu nương nương rồi. Chúng ta phải mau chóng chọn ngày lành tháng tốt, không được làm chậm trễ đêm động phòng hoa trúc. Và chuyện con cháu đầy đàn của chúng ta đâu? Hi hi, ngươi quả nhiên không giống những người khác. Sao nàng không đánh ta? Nàng và ta đã bày tỏ lòng mình với nhau rồi. Mấy lời này sao lại không nghe được chứ? Đúng rồi, phụ hoàng và mẫu hậu có đồng ý không? Họ nói chỉ cần nàng đồng ý là họ đồng ý. Dung Nhi, nàng đồng ý với ta chứ? Hoàng tỷ, tỷ không sao chứ? Để lo chết đi được. Ta không sao. Tô Thần Y nói ngày mai ta có thể xuống giường hoạt động rồi. 2 ngày nay thật sự vất vả cho các đệ rồi. Nếu không có các đệ, em là ta đã không giữ được mạng rồi. Hoàng tỷ à, tất cả đều là công lao của lão hạ đấy. Tỷ có lẽ không biết tình hình lúc đó đâu. Kỹ thuật khâu vết thương của lão hạ thật là kinh thiên động địa, quỷ khóc thần sầu. Hạ nhân Tiểu Hữu, bệnh tình của Tiêu Nhu công chúa đã đỡ hơn chưa? Tô Thần Y đích thân trị liệu cho Tiêu Nhu công chúa. Hiện tại bệnh tình đã ổn định, không còn gì đáng ngại nữa. Tiểu Hữu quả nhiên là tuổi trẻ tài cao. Tô Thần Y là một người rất lập dị. Năm đó chữa bệnh cho hoàng hậu nương nương, bệ hạ còn phải chờ đợi mãi. Ngươi có thể khiến ông ấy tự nguyện xuống núi lại còn niềm nở. Ngươi là người đầu tiên đấy. Tiên sinh quá khen rồi. Chỉ là may mắn thôi. Tình cờ hợp ý Tô Thần Y mà thôi. Vậy hôm nay Tiểu Hữu ghé thăm cũng là tình cờ hợp ý lão hủ rồi.
Đây là trà sao? Tại sao những loại này lão hủ dường như chưa từng thấy qua? Đây là lục trà Long Tỉnh. Đây là hồng trà Kim Tuấn Mi. Đây là bạch trà Bạch Hào Ngân Châm. Đều là do ta tự tay làm trong mấy ngày gần đây. Tiên sinh đợi một lát. Ta sẽ pha cho tiên sinh mỗi loại một ấm. Tuy là 3 loại hương vị khác nhau, nhưng mỗi loại đều là hàng cực phẩm. Tiểu Hữu mang trà tốt như vậy cho lão hủ, rốt cuộc là có ý đồ gì? Ta cũng không giấu gì tiên sinh. Ta hy vọng tiên sinh ở trong thành Kim Lăng uống trà cùng các vị đại nho, trò chuyện phiếm là được rồi. Ha ha. Tiểu Hữu thật khéo tính toán, chỉ là muốn lấy lão già này làm mồi nhử để giúp ngươi giới thiệu loại trà này chứ gì. Nhưng trà của ngươi quả là cực phẩm, không lo không bán được. Tại sao còn cần lão hủ giúp ngươi giới thiệu? Trà tuy tốt, nhưng bán trà thường và bán trà chuyên dùng của Trương đại nho liệu có cùng một mức giá được không? Ha ha ha. Đúng là không có lợi thì không dậy sớm, không gian xảo thì không phải thương nhân mà. Lão hủ hôm nay coi như đã được mở mang tầm mắt. Tiểu Hữu thông minh tài trí, lão hủ bội phục. Nhưng chuyện này... Ha ha ha, tiên sinh yên tâm. Mối làm ăn này không phải của riêng cá nhân ta, mà còn có một phần của bệ hạ nữa. Cùng lúc đó, tại ngự thư phòng trong hoàng cung, Ngụy Hoàng lúc này đang ngồi bên bàn, sắc mặt âm trầm. Ý của ngươi là Tề Vương Tiêu Ôn Mậu đã bí mật tiếp xúc với Miêu Hướng Dương. Họ đã có ý định liên kết với nhau. Đúng vậy, tháng trước, Khâm Châu đại đô đốc Miêu Hướng Dương tổ chức thọ yến cho phụ thân. Tề Vương đã đích thân mang theo 10 cỗ xe ngựa lễ vật đến chúc thọ. Năm ngoái Tề Vương lôi kéo Bình Châu thứ sử Vu Minh Tuyên, năm nay lại đến lôi kéo Khâm Châu đại đô đốc Miêu Hướng Dương. Dạ tâm đã quá rõ ràng. Bệ hạ, chuyện này cần phải sớm có tính toán. Vu Minh Tuyên vốn là cậu của Thái tử triều trước, Bình Châu lại là nơi tụ tập tàn dư của Thái tử triều trước, mà Đông Châu Tề Vương lại là thân đệ đệ của Tiên Hoàng, là hoàng thúc ruột của Ngụy Hoàng, lại còn đang nắm giữ quân quyền. Chậm biết cả rồi, các ngươi lui xuống đi. Một ngày nọ, Hạ Nhân và Tiêu Nam đã đến giáo phường Ti từ rất sớm. Vất vả mấy ngày rồi, phải thưởng cho bản thân thật tốt mới được. Lão Hạ, hôm nay nhất định phải chơi cho thật vui. Nhưng vẫn là ngươi mời khách đấy nhé. Ngươi cũng biết tình hình của ta rồi đó. Ha ha ha, không sao. Ta có chút gia sản riêng mà. Ta nói này Trần tướng quân, ngươi làm vậy thật là mất hứng quá. Các cô nương còn chưa vào mà ngươi đã đạp cửa rồi. Thái tử điện hạ, Tiểu Vương gia, bệ hạ truyền khẩu dụ gọi hai người vào cung. Mau nhìn kìa, Trương thị thương hành mở cửa rồi. Cái gì? Không phải nói là sáng sớm mai mới mở cửa sao? Thế mà lại mở cửa sớm hơn. Vào ngay đi. Mau đi xếp hàng đi. Một lát nữa em là có muốn mua cũng không mua được đâu. Trà Phúc An Tước Thiệt cũng chỉ bán 2 lượng 1 cân. Mà trà Long Tỉnh này của ngươi, Kim Tuấn Mi và Bạch Hào Ngân Châm có ai mua không đây? Lượng rồi. Đúng vậy lão hạ. Tại sao ngươi không mang hết trà ra bán, mà còn bày đặt hạn chế mua sắm này nọ? Cái này các ngươi không hiểu rồi. Đây gọi là tiết thị kiểu nhỏ giọt đấy. Đó là cái quái gì vậy? Chính là cố ý kiểm soát lượng tiêu thụ, điều tiết quan hệ cung cầu bằng sức người, tạo ra bầu không khí cung không đủ cầu. Đừng quên loại trà này là do bệ hạ, Trương Đại Nho và Tô Thần Y làm đại diện đấy. Nói tóm lại, chúng ta bán là bán chất lượng, bán là phải đắt. Đối diện với sự cám dỗ của lợi nhuận khổng lồ, Hạ Nhân lại chọn cách hạn chế mua, cố ý nâng cao giá trị của trà. Tư duy nham hiểm như thế này khiến mấy người có mặt đồng thời đều nhìn về phía hắn. Mọi người nhìn ta làm gì? Sao ta cảm giác các người dường như không coi ta là người tốt vậy. Tiểu Vương gia, mặc dù đầu óc ta khá đơn giản, nhưng ta cảm thấy chiêu này của ngươi có chút thất đức đấy. Dù sao thì cũng không giống chuyện người bình thường hay làm. Lão Hạ ngươi yên tâm, huynh đệ ta tuyệt đối ủng hộ ngươi. Chúng ta làm huynh đệ, luôn để trong lòng. Thực ra đổi góc độ mà nghĩ,
Tiền mà tiểu hữu kiếm được như thế này, cuối cùng cũng là nộp vào quốc khố. Mà tiền trong quốc khố là dùng để cứu dân, cũng coi như là một cách dùng của dân cho dân khác biệt. Vẫn là Tô tiên sinh hiểu ta nhất. Hạ nhân, Trương thị thương hành. Không phải đã chi trả mới cho các thương hành khác rồi sao? Tại sao không thấy họ bày bán? Cái này liên quan đến kiến thức về hội mở bán trà mới rồi. Hội mở bán trà mới, không tồi. Trương thị trà hành với tư cách là tổng đại lý, chắc chắn phải ăn đợt lợi nhuận đầu tiên này. Mặc dù Trương gia bán trà tương tự cho họ với giá cao, nhưng chúng ta yêu cầu Trương thị trà hành được quyền mở bán đầu tiên trong 3 ngày. Như vậy khi mọi người nhắc đến trà, cũng sẽ chỉ ưu tiên nghĩ đến Trương gia thôi. Cậu ơi, đây là 3.000 cân của ngài. Ba 3.000 cân trà Long Tỉnh. Chưa đầy 1 canh giờ đã bán sạch sành xanh rồi. Tham kiến phụ hoàng. Tham kiến mẫu hậu. Mây mơ, chuyện làm ăn của trà hành 3 ngày nay thế nào rồi? Làm ăn vô cùng phát đạt. Còn chưa đến hoàng hôn, trà mới trong cả năm cửa hiệu đã bán hết sạch rồi. Mây mơ, tại sao lại vậy? Lượng trà mới gia công không được nhiều thế sao? Cái đó thì không phải. Là hạ nhân chỉ cho bán bấy nhiêu thôi. Nói cái gì mà Tiết thị kiểu nhỏ giọt với lại hội mở bán trà mới, gì mà lộn xộn hết cả lên. Đây chẳng phải là lộ liễu trì hoãn thời gian sao? Toàn là mấy thứ vô ích. Vậy năm cửa hiệu đó bán được bao nhiêu tiền? Trong 3 ngày này đại khái thu về 2,6 triệu lượng bạc ạ. Bao nhiêu tiền? 2,6 triệu lượng bạc. Ha ha, cái đó. Thật ra chấm cũng không đặc biệt nóng vội đâu. Làm ăn mà. Chúng ta phải giữ được bình tĩnh. Chấm cảm thấy cách làm Tiết thị kiểu nhỏ giọt và trà mới mở bán trước của hạ nhân rất là tốt. Vô cùng có tầm nhìn xa. Phụ hoàng, vừa rồi ngài chẳng phải nói phương pháp của lão hạ là lộn xộn, trì hoãn thời gian, là thứ vô dụng sao? Cầm miệng. Mê mơ, Nam Nhi mấy ngày nay con cũng vất vả rồi. Bảo Ngự Thiện phòng chuẩn bị mấy món ngon, cả nhà ta cùng nhau ăn mừng một bữa. Đúng rồi, chắc bạn. Ngày mai con dẫn người của hội 1,4 triệu lượng vào quốc khố, 70 vạn lượng vào kho riêng của chấm. Phụ hoàng chẳng phải nói 1,1 triệu lượng vào quốc khố, 1,4 triệu lượng vào kho riêng của ngài sao? Con không phải tại lão đệ Tần Văn Diệu đó vì số tiền này mà đã cãi nhau với chấm cả ngày hôm qua sao? Chấm nói hết lời với hắn, hắn mới đồng ý cho chấm giữ lại 70 vạn lượng đấy. Thật là tức chết chấm mà. Tỷ phu, hai người không thấy cảnh tượng hôm nay đâu. Thật là quá đáng tiếc. Chiêng trống vang trời, cờ đỏ dập trời. Người mua trà của chúng ta xếp hàng dài tới chỉ trong vòng 3 ngày, thu về không dưới. Ha ha ha, hơn 2,6 triệu lượng bạc trắng. Ta làm ăn nửa đời người cũng chưa từng thấy nhiều tiền như thế này bao giờ. Nhìn cái vẻ không có tiền đồ của ông kìa. Thời gian này con cũng vất vả rồi. Đây là món quà nương chọn cho con. Phu nhân, đều là người nhà cả mà. Con cũng là một đại cô nương rồi, mà vẫn chưa có lấy một món trang sức gia hồn. Phu nhân, món quà này quá quý giá, vạn lần không được. Tại sao lại không được? Ta nói được là được. Con xem chiếc vòng ngọc này rất hợp với khí chất của con. Tiểu Lan à, dù sao sớm muộn gì cũng là người một nhà, cứ coi như là tín vật định tình của chúng ta đi. Ta ăn no rồi. Con trai, con bắt nạt ai nương cũng không quản. Nhưng sau này nếu con dám bắt nạt Lan Nhi, nương tuyệt đối sẽ không tha cho con đâu. Nhi tử không dám. Ha ha ha, đúng rồi. Tiểu ngoại xanh, đây là thứ con cần. Thằng nhóc này, con làm nhiều đậu vàng thế này để làm gì? Giờ ta sắp vào hoàng cung rồi, tất nhiên phải ra tay hào phóng một chút. Nếu không sau này có kẻ ngáng chân mà ta cũng không biết. Thêm người nào?
Người của Ngụy Hoàng. Kiến diện thần kiếm tiên. Sắc mặt kiếm tiên dường như không được tốt lắm, cần chú ý sức khỏe nhiều hơn. Người của Huyền Môn, Huyền Nhai. Người của Huyền Môn, Huyền Âm. Người của Huyền Môn, Huyền Tinh. Kiến diện tiểu vương gia. Thời đại này cũng có hội trung nhị bệnh à? Huyền Môn là tổ chức của các ngươi sao? Thưa phải, ba người chúng ta vốn là trẻ mồ côi, được bệ hạ nuôi dưỡng thành người. Sau đó do ba người chúng ta thành lập Huyền Môn, chuyên phụ trách các nhiệm vụ trinh sát và xử lý trong tối. Các ngươi là người của Ngụy Hoàng. Ngụy Hoàng lệnh cho ba người chúng ta nghe theo tiểu vương gia. Ba anh em chúng ta kể từ ngày hôm nay sẽ vì tiểu vương gia mà nhảy vào dầu sôi lửa bỏng, không từ nan. Đây là quà gặp mặt ta cho các ngươi. Tiểu vương gia, các ngươi làm việc cho ta thì đương nhiên phải có tiền công chứ. Ngày thường các ngươi không tiêu tiền sao? Nếu không có nhiệm vụ thì ba người chúng ta chỉ ở trong cung tự mình rèn luyện. Quả nhiên là không có đời sống riêng mà. Đúng là những tử sĩ bao ăn bao ở. Ngụy Hoàng đúng là một tên tư bản tàn ác. Các ngươi đi theo ta thì phải có chỗ ở, phải ăn cơm chứ. Ngụy Hoàng đã cho các ngươi tiền chưa? Hả? Ta biết ngay mà. Vậy thì giao thêm cho các ngươi một nhiệm vụ, mau chóng hòa nhập vào cuộc sống của người bình thường đi. Thứ ta còn là con người, chứ không phải những tử sĩ không có cảm xúc. Tuân lệnh tiểu vương gia. Thân thủ của ba người này rất tốt. Tiểu Lan à, nửa đêm nửa hôm cô không ngủ, ra đây giả làm ma làm quỷ đấy à? Tuy họ là người của Ngụy Hoàng, nhưng lại có võ nghệ như thế kia, còn đến thăm viếng vào đêm khuya. Ta đương nhiên phải để mắt tới hắn. Cô đang lo lắng cho ta sao? Ta chỉ sợ phu nhân sẽ đau lòng thôi. Phu nhân bảo ta đi cùng người đến Khâm Châu. Cô đi làm gì? Tất nhiên là để bảo vệ ngươi rồi. Cứ với cái võ công ba chân mèo của ngươi mà ra ngoài à? Cứ với cái võ công ba chân mèo của ngươi. Ây, cô coi thường ai thế? Đừng tưởng cô là đại vệ nữ kiếm tiên thì ta có sợ rồi thì cô vứt kiếm súng đi, hạ nhân. Kiếp trước ta vốn là lính đánh thuê. Nói về kỹ năng tay chân thì vẫn rất tự tin đấy. Có dám so tử lượng hay tỉ thí chiêu thức với ta không? Nam tử Hán không chấp nữ nhi. 3 ngày sau, chuyện ở thành Kim Lăng đã dần đi vào quỹ đạo. Hạ nhân cũng bắt đầu cuộc hành trình tiến về Khâm Châu. Chuyến đi Khâm Châu này đường xá xa xôi, chẳng nhất định phải chú ý an toàn. Yên tâm đi, để bảo vệ an toàn cho thái tử, hộ vệ mà bệ hạ chọn toàn là cao thủ. Ngược lại là nàng, nhất định phải chú ý nghỉ ngơi đấy. Mây Mơ, chàng hãy đeo miếng ngọc bội này vào, nó sẽ phù hộ chàng bình an. Mây Mơ, cái này coi như là tín vật định tình sao? Nhưng ta không muốn làm con rể ở rể đâu. Dù nàng có là đại công chúa của Ngụy Hoàng đi nữa thì cũng phải là ta cưới nàng. Tuy ta không ghét việc ăn cơm mềm, nhưng ta phải ăn cơm mềm theo kiểu cứng rắn mới được. Hi hi, chàng toàn thích nói mấy lời khó hiểu thôi. Được rồi, chàng mau khởi hành đi. Mọi người đều đang đợi chàng kìa. Gia nhân, nhất định phải chú ý an toàn. 3 người các ngươi cứ nhìn chằm chằm ta làm gì? Tiểu vương gia, giữa thanh thiên bạch nhật, trước mặt bao nhiêu người, ngài không thể tiết chế một chút sao? Ngươi thì biết cái gì? Ta và Tiêu Nhu đây là phu thê ân ái. Như keo như sơn. Thiên trường địa cửu, cùng cảnh thái tử điện hạ. Tại sao ngài không vào trong tòa xe nghỉ ngơi? Bổn cung muốn hóng gió một chút. Ha ha. Ngươi nhìn người kia, lại đây tựa vào ta này, đánh xe mệt lắm đấy. Ngươi thẹn thùng cái gì, đều là huynh đệ cả mà. Hi hi, là ta thua rồi. Không ngờ Tô tiên sinh không chỉ ý thuật chắc tuyệt, mà kỳ nghệ cũng tinh thông như vậy. Cái này rất bình thường. Kỳ nghệ của lão hủ cũng là do Tô tiên sinh dạy đấy. Tô tiên sinh, Trương Đại Nho, hóa ra hai người quen nhau sao?
Lão Hủ và ông ấy từng là bạn cùng giường. Sau này vì một số bất đồng nên ông ấy mới bỏ Van theo y. Đó mà gọi là bất đồng sao? Lão Phu là không muốn cùng một ruột với đám tặc dưới danh nghĩa vì nước vì dân, nhưng lại làm toàn chuyện nịnh hót gian trá. Nếu đọc sách không phải để cứu dân khỏi cảnh dầu sôi lửa bỏng thì còn có ý nghĩa gì nữa? Chẳng thà học y, cứu được một người dân thì tính một người. Ha ha, ông là một thầy thuốc nơi thôn dã, tôi là một ông giáo đồ cổ. Chúng ta thì có thể thay đổi được gì đây? Đã không thay đổi được gì. Thế thì ông đi theo Hạ Tiểu Hữu đến Khâm Châu làm gì? Cái bản lĩnh mỉa mai người khác của lão Tô vẫn không kém năm xưa nhỉ? Tiểu vương gia, gọi thái tử dậy mau. Chúng ta bị bao vây rồi. Hạ nhân bừng tỉnh thần trí. Cách lúc rời kinh thành đã được 10 ngày. Sắp đến Khâm Châu rồi. Cuối cùng thì chúng cũng tới. Thích Khách, có phải ngươi vừa tát ta một cái? Lão Hạ, đêm hôm thế này không ngủ đi còn làm gì vậy? Có Thích Khách tốt lắm. Thích Khách cách chúng ta chỉ 3 dặm. Họ có khoảng 70 người, phân bố ở sườn rừng phía Tây và phía sau các gò đất phía Nam và phía Đông. Đã vậy, chúng ta nên chủ động xuất kích. Tiểu Lan dẫn theo 5 người về phía Tây, Sào Sào dẫn theo 10 người về phía Nam, ta dẫn theo 10 người về phía Đông. Số người còn lại ở lại bảo vệ thái tử, Tô Thần Y và Trương Đại Nho. Lão Hạ ơi, thái tử và Sào Sào đi cùng nhau nhé. Hạ nhân từng là lính đánh thuê. Thứ giỏi nhất chính là tiềm phục và thu thập tình báo. Đối phó với loại thích khách thiếu chuyên nghiệp này có thể nói là dễ như trở bàn tay. Ai? Là cao thủ. Đối phương có 20 người, ước chừng thân thủ đều. Nhân lúc họ chưa phát giác, chúng ta mỗi người tập kích một tên. Khốn kiếp, có thích khách, tất cả dậy mau cho lão tử. Xông lên. Lão Hạ này, ngươi nói đám thích khách tối qua là do ai nào cũng là kẻ sành sỏi. Không đơn giản đâu nhé. Đều là binh lính cả. Hơn nữa có mấy người lộ ra công phu của quân đội Đông Châu. Xem ra là người của Tề Vương. Lão Hạ, vậy chuyện này có cần báo cho Phụ Hoàng không? Không cần, đây là Tề Vương đang thử giới hạn của bệ hạ. Bệ hạ cũng đang quan sát hoàng thúc của mình đấy. Bây giờ bệ hạ chắc đã biết rồi. Mặt tướng Khâm Châu quân hiệu úy Sát Trạch. Tuân lệnh đại đô đốc đến đón Trương Đại Nho. Tô Thần Y, thái tử điện hạ và Hạ Tiểu Vương ra vào vậy làm phiền sát tướng quân rồi. Thái tử điện hạ. Tôn sư, Tô Thần Y, hại hạ đón tiếp chậm trễ. Mong hãy lượng thứ. Hướng Dương, các người là những người trẻ tuổi. Ta và Tô Thần Y đi thăm miếu lão quốc công trước. Đa tạ Tô Thần Y. Đa tạ tôn sư. Hạ Tiểu Vương gia, mấy ngày nay người ở thành Kim Lăng thật là nở mày nở mặt đấy. Ta đã không dối một lần mời tôn sư đến từ chối khéo. Miếu đô đốc quá khen rồi. Vãn bối chỉ là gặp may thôi. Lần này đến phủ Khâm Châu có nhiều phiền hà, mong miếu đô đốc lượng thứ. Vãn bối kính miếu đô đốc một ly. Ha ha, không kiêu không nóng này. Tuổi trẻ tài cao, tốt. Chúng ta đồng ý. Tối nay đến phòng ngủ của ta. Tiểu Vương gia mời ngồi. Miếu đô đốc khách khí rồi. Cứ gọi ta là hạ nhân được rồi. Hi hi, nghe nói các người gặp thích khách ở Thanh Châu à? Chỉ là vài tên tiểu tặc thôi. Đã xử lý xong cả rồi, không hẳn chứ? Ta đã xem xác của chúng.
đều là người Đông Châu. Chắc là do Tề Vương phải tới. Tề Vương ám sát thái tử. Đây là trọng tội có thể bay màu đấy. Đô đốc nếu như nhìn nhầm thì sao? Hi hi, nghe đồn tiểu vương gia ăn trời chắc táng, mà cũng biết dùng lời lẽ để dò xét người khác sao? Ngươi quả nhiên không phải hạng người tầm thường. Nếu muốn ta trả lời câu hỏi này, ta muốn hỏi một chút. Tiểu vương gia có cái nhìn thế nào về cục lấy Tề Vương làm đầu? Bình Châu thứ sử Vũ Minh Tuyên đứng thứ 2, đối tượng họ đang đoán trước là tàn dư của nước Lục Triều trước. Lực Bát Quốc và Miêu Đô đốc ngài. Một khi các ngài xác định gia nhập phe Tề Vương chắc chắn sẽ lấy danh nghĩa bệ hạ giết vua cướp ngôi. Nói tiếp đi, Lực Bát Quốc chỉ đang quan sát thôi. Chủ yếu là xem Miêu Đô đốc có gia nhập phe Tề Vương hay không. Nếu ngài gia nhập thì nước Lực Bát nhất định sẽ đi theo. Nếu Miêu Đô đốc gia nhập Tề Vương thì Giang Sơn đại vệ sẽ sớm rơi vào cảnh loạn lạc. Đúng vậy, Bắc Cương, Tây Cương và Nam Cương đã kìm chân phần lớn binh lực đại vệ. Huống hồ quốc khố trống rỗng, lương thảo không đủ. Hiện giờ những gì ta có thể làm chỉ là giữ thái độ không rõ ràng mà thôi. Đô đốc, tại sao lại như vậy? Đại đô đốc, Thương Hải quận có tin báo khẩn. Giặc Oa đánh chiếm các thôn trấn ven biển Thương Hải quận bị cướp bóc dữ dội, xin chi viện. Được rồi, ta biết rồi. Tiểu vương gia, tuy ta không có bằng chứng, nhưng Tề Vương từ lâu đã cấu kết với đông đảo. Tháng trước hắn đến lôi kéo nhưng ta không đồng ý. Tháng này giặc Oa lại xuất hiện liên tục. Ngươi nghĩ đây là trùng hợp sao? Nếu ta có cách đối phó với giặc Oa, Miêu Đô đốc có sẵn lòng quy thuận triều đình không? Hạ nhân, không phải ta coi thường ngươi. Giặc Oa không phải hạng người bình thường có thể đối phó. Bản đô đốc dẹp loạn Oa khấu, suốt 18 năm mới huấn luyện được một đội quân tạm gọi là khắc tinh của giặc Oa với 3.000 miêu đào vệ. Hạ nhân nhớ lại ký ức của nguyên chủ. Giặc Oa ở thế giới này hơi khác một chút. Chúng có nguồn khoáng sản tốt nhất và kỹ thuật rèn sắt cũng không hề lạc hậu. Thanh hoa đao trong tay chúng có thể nói là chém sắt như bùn. Đô đốc, tại sao không đánh cược với ta một ván? Nếu ta thật sự không có cách, sau khi Tô Thần Y chữa khỏi cho Miêu Lão quốc công, chúng ta tuyệt đối không nói thêm lời nào, lập tức quay trở về Kim Lăng Thành. Các ngươi nghe gì chưa? Tiểu vương gia của Tần Vương phủ muốn đánh cược với đại đô đốc về việc dẹp loạn giặc Oa đấy. Đúng là chuyện nực cười nhất thiên hạ. Ha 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 ha. Đánh cược dẹp loạn Oa khấu sao? Ha ha ha. Ta thấy hắn chắc còn chẳng biết mặt mũi giặc Oa thế nào ấy chứ. Vị tướng quân này, nếu người đã coi thường bản công tử như vậy, chúng ta không ngại tỉ thí một chút xem sao. Ha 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 ha. Thôi bỏ đi. Tiểu vương gia lá ngọc cành vàng, da trắng thịt mềm thế này, nếu chẳng may bị thương, mặt tướng em là gánh không nổi trách nhiệm. Hừ, hóa ra một tướng quân Miêu đao vệ lừng lẫy cũng chỉ là một kẻ vô dụng chỉ biết khu môi múa mép. Tiểu vương gia, chuyện lúc này ta xin lỗi ngài. Nhưng nếu ngài dám sỉ nhục Miêu đao vệ, mặt tướng chỉ có thể tiết chiêu thôi. Sáng sớm ra sao mà ồn ào thế này? Tiểu vương gia, là thống lĩnh, các ngươi định báo cáo với đô đốc sao? Mặt tướng vừa rồi vô lễ với tiểu vương gia trước, nhưng tiểu vương gia lại buông lời xúc phạm Miêu đao vệ. Mặt tướng không nuốt trôi cục tức này. Người vô lễ trước mà còn có lý sao? Mau xin lỗi tiểu vương gia ngay. La thống lĩnh không cần vội, chúng ta cứ tỉ thí một trận trước đã. Nếu ta thua thì những gì La thống lĩnh nói là sự thật. Nhị thế tử hạ nhân của Tần Vương phủ đúng là một phế vật. Nhưng nếu ta thắng, La thống lĩnh xin lỗi ta cũng chưa muộn. Hạ nhân biết rõ, chuyến đi Khâm Châu này không hề vinh quang như tưởng tượng. Nếu bản thân không nỗ lực, chỉ dựa vào Trương Đại Nho, em là chỉ có thể ra về tay trắng. Tiểu vương gia, đao kiếm không có mắt. Võ nghệ của La thống lĩnh trong Miêu đao vệ cũng thuộc hàng nhất nhì đấy. Ngài chắc chắn chứ? Ta chắc chắn. Mê mơ. Lão La, ngươi cứ coi như luyện tập cùng tiểu vương gia, nhớ điểm tới dừng lại. Đại đô đốc yên tâm,
Tiểu vương gia muốn tỉ thí theo cách nào? Tỉ thí miêu đao. Miêu đao ở thế giới này là do Miêu Hướng Dương đích thân cải tiến dựa trên oa đao. Khi giao chiến cực kỳ linh hoạt, sát thương vô cùng lớn. Ngoại trừ người Khâm Châu và Giặc Hoa, chắc chẳng mấy ai biết miêu đao trông như thế nào. Tiểu vương gia đang nói đến loại miêu đao mà miêu đao vệ sử dụng sao? Chính xác. Vậy thế này đi, tiểu vương gia chưa từng thấy Giặc Hoa đúng không? Ta sẽ dùng oa đao, tiểu vương gia dùng miêu đao. Chỉ cần ngài đánh ngang ngửa với ta, coi như ngài thắng. Thẩm cô nương, lão hạ chắc không sao chứ? Đối phương là đại thống lĩnh miêu đao vệ đấy. Ta thấy lão hạ có luyện võ bao giờ đâu. Đêm hôm trước, thân thủ tiểu vương gia thể hiện khi đối phó thích khách cũng có thể coi là có chút nội công. Nhưng thống lĩnh miêu đao vệ này đã đạt tới cương khí rồi. Tiểu vương gia không phải đối thủ đâu. Vậy chẳng phải lần này lão hạ gặp nguy rồi sao? Không sao. Lát nữa ta sẽ ra tay. Tiểu vương gia cẩn thận. Đa tạ đã nương tay. Lão hạ cẩn thận. Tất cả mọi người đều sững sờ tại chỗ. Miêu đao của thực có thể áp chế oa đao hiệu quả. Nhưng những người Khâm Châu có mặt ở đây không ai tin nổi có thể hạ gục La thống lĩnh trong thời gian ngắn như vậy. Hơn nữa còn chém gãy cả đao của đối phương. Hắn ra tay từ lúc nào vậy? Tiểu vương gia lợi hại quá. Lão hạ, huynh ngầu quá đi mất. La thống lĩnh, ở đây không cho phép ngủ đâu nhé. Tiểu vương gia, là mặt tướng có mắt không thấy Thái Sơn. Xin ngài rộng lòng tha thứ. Là mặt tướng thiển cận, chó mắt nhìn người thấp kém. Hôm nay coi như chúng ta huề nhau. Nói thật lòng, ta rất kính trọng miêu đao vệ, kính trọng mỗi một chiến sĩ chống giặc Hoa. Lời nói lúc trước chẳng qua là để khích tướng La thống lĩnh mà thôi. La thống lĩnh toàn thân run rẩy. Hắn cứ ngỡ hạ nhân sẽ nhân cơ hội này hạ thấp miêu đao vệ, hoặc là lên mặt chế nhạo hắn một phen. Nhưng hạ nhân lại nhẹ nhàng bỏ qua mọi chuyện. Thật là tuyệt vời. Không ngờ tiểu vương gia không chỉ có chí khí chắc tuyệt, mà võ nghệ cũng thuộc hàng nhất phẩm. Đại đô đốc quá khen rồi. Tiểu vương gia, đao pháp ngài vừa dùng, mê mơ. Ta không có gì khác, chỉ cảm thấy đao pháp đó cực kỳ ăn khớp với miêu đao. Chẳng lẽ đao pháp này chính là kế sách chống giặc Hoa của ngài? Không phải, đao pháp này do một vị anh hùng chống Hoa kết hợp giữa A đao và võ thuật Hán gia mà sáng tạo ra, tên là A đao thuật. Dám hỏi vị anh hùng đó tên là gì? Thích Kế Quang. Thích Kế Quang, đại vệ ta từ khi nào có vị anh hùng như vậy? Không, ông ấy không phải người nước Vệ, và cũng đã qua đời nhiều năm rồi. Ôi, không biết phải chiến đấu với giặc Hoa bao nhiêu năm mới có thể sáng tạo ra bộ đao pháp như thế này. Tiếc là không thể gặp vị anh hùng này một lần. Tâm nguyện của vị tướng quân này cũng là bình định giặc Hoa. Đô đốc tại sao không phát huy A đao thuật, giúp vị tướng quân này hoàn thành di nguyện chứ? Ý của ngươi là bộ A đao thuật này ta có thể truyền thụ cho miêu đao vệ. Hạ nhân, coi như ta nợ ngươi một ân tình. Đúng rồi, ngươi và tôn sư quan hệ tốt như vậy, cũng coi như là nửa đệ tử của lão gia hỏa đó. Chúng ta sau này cứ gọi nhau là sư huynh đệ đi. Ta với Trương Đại Nho là bạn vong niên. Chẳng lẽ không phải là sư thúc của ngươi sao? Hóa ra lại muốn chiếm hời của ta. Nhìn bộ A đao thuật này, chắc chắn ngươi còn nắm giữ những tuyệt kỹ chống Hoa khác. Nếu sư đệ có thể giúp Khâm Châu không còn sợ hãi giặc Hoa nữa, thì Miêu Hướng Dương ta không chỉ lập tức biểu thị lập trường, mà còn nộp đủ toàn bộ tiền thuế của Long Thắng trong 2 năm qua. Ta quả thực có một bộ tuyệt kỹ chống Hoa hoàn chỉnh, nhưng ta cần vài ngày để chuẩn bị. Sau khi chuẩn bị xong sẽ tặng lại toàn bộ không giữ chút nào cho Miêu đô đốc. Được, từ hôm nay trở đi,
Tất cả mọi người ở Khâm Châu Phủ phải vô điều kiện phối hợp với hạ nhân. Dù hắn muốn hái sao trên trời cũng phải hái xuống cho hắn. Nói nhảm, Miêu Hướng Dương, chuẩn bị. Lên đường chi viện Thương Hải quận thôi. Phải khẩn trương chuẩn bị xong. Cố gắng đưa trực tiếp vào chiến trường ở Thương Hải quận. Như vậy mới thấy ngay được hiệu quả. Ta nhớ hình như nó phải như thế này. Lão hạ, sao mấy thứ vũ khí này của huynh kỳ lạ vậy? Đây là lăng tiễn. Đây là đường bạt. Đều là đồ để đối phó giặc oa. Mấy ngày nay ta cũng nghe binh sĩ trong quân thảo luận. Lũ giặc oa đó xảo quyệt lắm. Nếu chúng ta dùng loại vũ khí dài thế này, sẽ khiến động tác của mình trở nên chậm chạp. Rất dễ bị chúng trước thời cơ tập kích đấy. Nàng yên tâm, việc này ta tự có cách. Xong rồi, chắc là hình dạng này đây. Loại binh khí kỳ lạ này của huynh chắc có trận pháp đi kèm chứ. Không hổ là Tiểu Lan nhà ta. Lần này đều bị nàng đoán trúng rồi. Trận này gọi là Uyên Ương trận. Trận pháp này tên là Uyên Ương trận. Cần một đội trưởng, 2 đao thuẫn thủ, 2 lăng tiễn thủ, 4 trường thương thủ, 2 đường bạt thủ, 1 nỗ thủ, tổng cộng 12 người. Tiểu vương gia, chúng ta cần phải làm gì? Đao thuẫn thủ phụ trách yểm trợ hậu đội. Khi giao chiến có thể cận chiến tiêu diệt địch. Lăng tiễn thủ chủ yếu yểm trợ đao thuẫn thủ tiến lên, đồng thời tạo cơ hội cho trường thương thủ đâm kích. Trường thương thủ là phương thức tấn công chính của trận pháp. Cần nắm bắt mọi cơ hội để xử lý kẻ địch. Đường bạt thủ là lực lượng phòng thủ quan trọng nhất ở phía sau, đồng thời cũng có thể chi viện cho 2 cánh. Cung tiễn thủ phải mang theo hoành đao, tùy tình hình mà bồi thêm đao hoặc chi viện. Đại đô đốc, lần này chúng ta đúng là nhận được bảo vật rồi. Mặt tướng vừa đưa các anh em mô phỏng lại mọi cách chiến đấu của giặc oa. Trong cùng một số lượng người, gần như không có khả năng chiến thắng Uyên Ương trận. Tiểu vương gia đúng là thần nhân trời phải xuống cứu giúp. Khâm Châu rồi. Miêu Hướng Dương đối đầu với giặc oa 10 mấy năm. Uyên Ương trận này có khắc chế được địch hay không? Hắn tự nhiên có thể nhìn ra ngay. Không ngờ suýt chút nữa vì sự ngạo mạn của ta mà khiến trận pháp này vốn mất khỏi Khâm Châu quận. 10 ngày tiếp theo, tiền tuyến không có động tĩnh gì. Hạ nhân bèn đưa những binh sĩ Miêu Đào đã tuyển chọn liên tục diễn tập Uyên Ương trận. Khởi bẩm đại đô đốc, ngoài Lý Gia thôn có giặc oa đột kích. Số lượng rất đông, khoảng 1000 tên. Biết có Miêu Hướng Dương ta trấn giữ mà còn dám đến. Đúng là chán sống rồi. Gọi anh em tập hợp, quyết tâm phải tiêu diệt sạch bọn chúng. Quy mô 1000 tên giặc oa không phải là một con số nhỏ. Miêu Hướng Dương lần này xuất quân cũng chỉ mang theo 1000 người. Trước đây trong những trận chiến cùng quân số, quân Khâm Châu thường thua nhiều thắng ít. Cho dù có thắng, cũng phải trả một cái giá cực kỳ đắt. Anh em, đổi quân xâm lược, giữ bình yên cho Khâm Châu ta. Đổi quân xâm lược, giữ bình yên cho Khâm Châu ta. Sát. Ha, lũ người này lại tới nữa sao? Lần này chúng ta sẽ tiện các ngươi đi gặp Diêm Vương. Tất cả sẽ phải bay màu hết. Thật là nực cười. Sau nửa tháng luyện tập, Miêu Đao vệ cũng đã học được oa đao thuật. Tuy chưa nói là tinh thông, nhưng sức chiến đấu cũng đã tăng lên một tầm cao mới. Chết đi lũ khốn. Đại nhân, trận pháp bên kia rất kỳ lạ.
đã hạ gục không ít võ sĩ của chúng ta rồi. Thằng khốn, đó là loại binh khí gì vậy? Thật là một sự nhục nhã cho chúng ta. Không thể để yên thế này được. Binh khí đó khó đối phó quá. Mau rút lui thôi. Địch quân đã rút chạy. Còn lại 300 tên truy kích. Á. 誰か教えてくれませんか。これは一体どんな武器なのか。どんな人法だ。Haha, giỏi lắm. Đúng là giỏi lắm. Từ nay về sau có trận pháp này, quân Khâm Châu ta còn sợ gì lũ giặc A nữa. Báo cáo đô đốc, toàn bộ giặc A đã bị tiêu diệt sạch sẽ. Thắng rồi, chúng ta thắng rồi, ha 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 ha. Lũ giặc A đáng chết. Để xem sau này đứa nào còn dám huỳnh hoàng nữa. Hôm nay trong số 1000 giặc A, Uyên Ương trận của người đã xử lý gần 120 tên. Mà chỉ có 3 người bị thương, không một ai mất mạng. Nghĩ lại năm đó ta dẫn 800 tinh nhuệ miêu đao, đối đầu với 3000 tên địch cũng suýt chút nữa bay màu toàn quân. Ôi! Sư đệ, sư huynh nợ ngươi ân tình này, em là cả đời này cũng không trả hết được. Sư huynh khách sáo quá rồi. Dù sao thì chúng ta cũng là anh em từng vào sinh ra tử trên chiến trường. Được, có một người anh em xuất sắc như người. Niêu Hướng Dương ta đời này không còn gì hối tiếc. Sư huynh, A Đao thuật và Uyên Ương trận ta đều đã truyền thụ cho quân Khâm Châu rồi. Tô Thần Y bên đó cũng đã xong việc. Ta chắc cũng phải quay về Kim Lăng rồi. Sư đệ, ta thực sự không muốn để đệ đi chút nào. Hay là thế này, đệ đến làm đại đô đốc đi, ta làm phụ tá cho đệ. Tuy đây là một câu nói đùa, nhưng hạ nhân vẫn nghe ra được một chút mong đợi. Sư huynh, so với trọng trách nặng nề này, để thầy giáo Phường Tỳ vẫn hợp với đệ hơn. Ha ha ha. Sư đệ đúng là một kỳ nhân trên đời, khiến người ta mãi mãi không đoán thấu được. Vài ngày sau, Niêu Hướng Dương gửi biểu chương về triều đình bày tỏ lòng thành, đồng thời chuẩn bị đầy đủ tiền thuế nợ 2 năm qua, hứa sẽ không qua lại với Tề Vương nữa. Hạ nhân coi như đã hoàn thành viên mãn chuyến đi Khâm Châu lần này. Niêu đô đốc đúng là sảng khoái thật. Tiền thuế 2 năm mà bồi thường nhanh vậy. Trước đây nghe phụ hoàng mô tả, huynh còn lo Miêu đô đốc có tâm phản nghịch. Không ngờ lại là một người trung can nghĩa đảm như vậy. Có lẽ Ngụy Hoàng đã sớm biết tình hình ở đây, chỉ là ông ấy cũng không có cách nào hiệu quả để đối phó giặc A, nên mới để thái tử đi cùng ta, để gõ nhẹ Niêu Hướng Dương một chút. Có chuyện gì vậy? Vừa rồi có một chiếc xe ngựa đi ngang qua, bên trong có một người trông rất giống Điền Bá. Điền Bá là Điền Bá của Trương Thị Thương Hành sao? Chuyện này có cần đi đưa ông ấy về đây không? Mê mơ, ta đi cùng nàng. Thái tử, huynh cứ về trước đi, ta và Tiểu Lan có chút việc cần xử lý. Hàm ơn. Hai vị khách quan muốn dùng gì ạ? Cho 4 món xào sở trường và 1 đĩa bánh bao. Tiền thừa cứ giữ lấy nhé. Dạ được, hai vị khách quan chờ một chút. Có ngay đây à, ha ha ha. Sau khi tiểu nhị rời đi, hạ nhân dùng liếc mắt nhìn sang. Tổng cộng có 5 người, trong đó có 3 gã to cao, còn có một lão già và một cô nương nhỏ. Đây là bị bắt cóc sao? Chẳng lẽ người nhà họ Phạm lại lật lọng sau khi xong việc, định ra tay diệt khẩu sao? Chắc chắn là vậy rồi.
Lát nữa xong xuôi cứ việc ăn. Khách quan món lên rồi đây.